họp và sẽ có nhiều chuyện diễn ra tại đây. Ở bên ngoài chúng ta có thể thấy anh Mai Vũng Tàu, ông Lâm Nguyên, ông nhà báo Lâm Nguyên. Em cạo nghiệt kẹo gọt bô sa và chém gió. Nhưng mà tối nay không ngọt đâu nha, tối nay đắng đó. Tối nay là đắng đấy nha. Sao? Anh Lâm Nguyên hôm nay cho mình đến tâm trạng như thế nào? Sao cười quá, hôm nay có nhiều người bạn theo thấy không phấn khởi phải không? Có nhiều người bạn cũng như là hôm nay mình thấy được có những người bản xứ rất là đông. Dạ. Mình thấy rất là vui, happy. Vô. Rồi chúng ta đi vào. Rồi anh Mai Vũng Tàu, welcome. Lên đồ là có vấn đề nha. Đó. Lên chơi nha. Đó. Mai Vũng Tàu lên đồ đúng nơi đúng chỗ. Rồi đúng là đúng chỗ. Tối nay là đúng nơi đúng chỗ luôn. Tối nay quý vị hãy coi. Tối nay là của Quynh hay quý vị. Và anh có thể tiết lộ tí xíu không hay chờ vào trong luôn? Để surprise đi. Nói luôn đi. Đây bị đắng nữa lên là Mai Vũng Tàu cái policy của Mai Vũng Tàu là chơi bài ngửa. Bài ngửa là tất cả nước trên theo bột không phải giống như hiểu không? Trên the bed đâu. I'm just holding the door because it's yeah. locked. I'm locked it in. Tonight be fun night, man. Just have fun. Love to be there. That'll be a first. My first time here. ai à? There's got to be something. You might need more gas. Đây là phía trong Well, everyone's good. He's not asleep. so we have He's sitting closest to the closest. Okay. rồi anh Mai Vũng Tàu nói tiếp. Quý vị là Mai sẽ ghi một cái phiếu nhận xanh này. Cái phiếu nhận xanh này cho mình cơ hội nói 5 phút. Nói bất cứ đề tài gì mình nói. Bữa nay Mai Vũng Tàu lên nói Nam Quan. Hả? Cái điều mà Mai mới đi Việt Nam về nghe phó thị trưởng là Nam Quan thì Mai té xỉu luôn. Té xỉu là sao? Cái này đi nghiêm chỉnh không giỡn nha. Té xỉu là tại sao mà có một chuyện phải nói là có một không hai như vậy. Bởi vì khi bị biết Nam Quan một người không đủ trình độ tư cách của cái này người nào nói mấy kia hay sao? Anh nói luôn. Nó giờ nói được. Anh nói để bà xã Nói vấn đề. You right out. I take your time. I take your time. Yeah. 5 minutes. We have 5 minutes. We do together. Yeah. I need more than 5 minutes. Yeah. Just right out cho anh em. Call you, I go with you together. Yeah. Are you your own? Understand? Rồi. Hôm nay mình nói là Mai còn phản đối vấn đề là không đủ tư cách, không đủ bản lĩnh, không đủ trình độ để mà làm leadership. Bởi vì người lãnh đạo là người phải thành công trong cuộc sống cá nhân thì mình đem những thành công của nhân luôn nhân qua để có xã hội. Cầm mấy nó mà cái cầm Để nói cái vấn đề tại sao nay không nên là bởi vì Nam Quan là người phải nói là một người mất dạy. Mất dạy chưa đủ và con người là phải nói là vô nhân đạo. Tại sao quý vị nhớ không? Có một lần Tiến Dũng đem mẹ Mai Vũng Tàu ra mất rồi vô nhỏ mà Nam Quan là người ủng hộ mà đăng lại Mai có đem giấy tờ này đó. Yeah, so Cái điều đó là điều vô nhân đạo, hèn hạ, mất dạy. That's why tại sao Mai không như vậy? Quý vị sẽ thấy Mai nói trước mặt mọi người, Mai không nói lén trước mặt mọi người luôn. Bởi vì bữa nay họ không thi nữa lại. ok, bây giờ là ghi danh để phát biểu trong cái tờ xanh này nha. Public speaker card. Không phải nói chứ. Em không nói á, em đứng cho nói giật của em thì một người 5 phút thôi. Em không nói, đứng đó anh nói cho em. Anh lấy giật của em. Tại vì giới hạn khách 5 phút à. Đó, đúng rồi nha. Rồi cái bản trước đây bà Kim Hồ nha. Ông Charlie Chuyên, ông Carlos Manzo. Quý vị, Mai có đem một cuốn giấy tờ đi. Mình sẽ nói về bài gì? Trong mọi độ là Nam Quan đã sỉ nhục mọi người thế nào
Mà Nam Quan là đâu này? Mu bờ địa sản phẩm giáo dục. Mu cuồn cuộn. Mu cuộn gì? Hoa vàng tiếng mẹ. Vậy chưa? Mu cuồn cuộn hoa vàng tiếng mẹ. Ok. Nam Quan hả? Đúng rồi. Hey, if you have your form filled out, there's a it's at the That's front to the right. Drop off your card and grab a Đời mình seat. á. Cái mất bán nhất là mất lẹ. Cái nỗi đau không tim đúng không? Quý vị đợi tí xíu nha. Nhưng mà Nam Quan lại lấy cái đó. Nam Quan là dùng cái đau nhất trong lòng một con người Đây là để đánh vào cái này. đáng tiếc là ông ta là làm YouTuber thì còn có thể nói được, chứ còn làm phó thị trưởng này điều đó là điều xí nhổ đối với cộng đồng. Quý vị biết nào? Đối với vợ anh ta mà đối xử như vậy thì người ngoài thế nào? Bạn yêu cái thơ Dạ. bữa mình tới nhà housewarming của Ti đó. Dạ. Đó là Duy nhớ không? Dạ dạ. How are you? Dạ. Khỏe mà. Good to see you. Dạ, good to see you. What are you guys doing here with Mike? To support him. Anh Mai sẽ phát biểu dành lúc giờ của Candy. Đây, anh Mai sẽ giải quyền. How about anh tới support cho lương family. Ok, sẵn anh nói chút xíu về cái vấn đề này luôn. Đây là gọi là gia đình của business của Lương, là cái việc kinh doanh của gia đình này có vấn đề gì anh? Nói bài bản. Chứ mà không The reason phải we're là here vậy. is that we want to ask Lắng nghe những gì mà anh nói to extend Billboard billboard nghe xong quý business, vị long mua term mai billboard business. For some reason, bởi vì they những would gì mà nói hôm nay là quý vị rất muốn and nghe. my understanding Những người muốn is nghe là they người có nghĩa, người want to get into the billboard business sự thật themselves. thì mới nghe So thôi. therefore, Còn they nếu mà want to shut bao down quỷ tiền our thì billboard không business. cần đâu, cần những người đàng hoàng Big chính corporates nghĩa. benefit. Ok. And we Candy don't này. think Quý that vị có nghe is rõ không? Tại justified. Candy quên đem It's mic really theo. unjust that Quên đem mic theo nghe wrongdoing rõ không? for Cho small Candy thấy business cái in the tín community. hiệu rõ không? If they do that, there would be a bad setback Tại Candy muốn đem cái mic theo. precedent example in the community, and if they do this to our family, who else next? What small business going to be next? Nghe rõ đúng không? Yeah. But you know what's wrong with the business billboard? What's wrong with that? They hold you don't know? I hope that we want to stand up what is right, and hopefully our community will understand and support us, because majority of Westminsters are small business and Wait a minute. Westminster Okay. are us. Ok, dạ. Thank you so much. Dạ. Thank you. Ok, cảm ơn anh. So, why do you go this way? You know, you can say 5 times the number of cards you have. Media. Cho ngồi giữ dễ quay. Rồi. Đây ngồi nha, ngồi xíu dễ quay. Cho YouTuber quay. Hai anh em mình quay nhau. Rồi đó. Đây đó. Đó, kẹo ngọt Bosa này đó. Rồi phát biểu xíu rồi. Phát biểu gì vậy? Nãy nói quá trời nó dắt luôn. Chúc em lên phát biểu được giờ Dạ. nói gì? Chút xíu anh có đăng ký phát biểu không? Không, mình là truyền thông, mình quay cho người ta phát biểu đi. Đúng rồi, mình đã Em truyền vừa thông. quay vừa phát biểu luôn. Vậy hả? Ok rồi. Để anh quay cho em được rồi. Ok. Nói để cái đi quay khán phòng chuẩn bị coi nha. Đây. Có người Mỹ, người Việt Nam, nhiều nước theo quý vị. Đây anh nhồi với nhau ngồi im Biết sao? Mình dọc kiếm không có ghế thì mình số ốc mình đi chỗ đẹp trai không? trời muốn xỉu ngồi xuống. Bị cho Nam Quan thấy mình đứng đây không? Thì Media. ngồi đây đi, Mike. It's okay, man. Nhà live Mike, tiếp cho mọi người coi nha. next to lắm. I'm not media. We are. Quý đó. Ồ, Quý. Anh ngồi xuống đi. You have a channel, right? Mà đâu có quay mi đâu.
Ok, qua đâu? Ok. Ok, anh ngồi đó không được nếu mà anh không có quay. Nguyễn Phu Hồn đây chuẩn bị tài liệu cho quý vị. Chơi chứ thời được không? Không, chú Nguyễn Phu Hồn đó, chú Nguyễn Phu Hồn đang chuẩn Đây ngồi giữa là ông thầy trưởng chắc là Chí Nguyễn ha. Bên trái là ông Cát bên phải là ông Nam Quang, bên phải nữa là ông bà Kim Mỹ Hồ. em đâu thấy đường đâu. Thằng Năm Quang. Em đâu kiến đâu. Đó là cái đó là anh Mai Dũng Tàu nói nghe, tại vì cái chú làm truyền thông gì sao chú không nói được. Mai đứng Làm đâu? Mai cái này kia. Em Mai kia. Chào anh Minh Tân nha. Năm Quang đây em phải banh camera cho em. Nam Quang ngồi trên cái giữa ông Trách Chí Nguyễn với bà Kim Mỹ Hồ. Tại vì biết sao bị cận em không thấy đường, phải banh camera đây cho mọi người thấy. Anh đi phân quét không? Áo đỏ không? Anh bên bên trái, Nè. cái bàn này là bà Kim Mỹ Hồ. Kim Ly Hồ. Áo đỏ là Kim Mỹ Hồ. Năm Quang chỗ này không thấy đường. Nam Quang ngồi cái chỗ mà chưa ngồi ai ngồi á. Ông vô chưa? Trời ơi. Không thấy đường. Thì chưa có ổng mà. Em đâu thấy đường. Nãy vô rồi nhưng bị đâu à. Chắc chạy đây. Kính thưa các bạn, bây giờ là chuẩn bị cuộc họp của thành phố Westminster. Dạ. Anh gì với chú nói mình khỏi ông Charlie Chí Nguyễn ngồi đây. Đây ông Charlie Chí Nguyễn, ông bên trái là Carlos Manzo, Nè đúng rồi. bà bên trái là Amy West, bên phải là ông Nam Quang. Nam Quang sẽ ngồi đây. Đúng rồi, bên phải là bà Kim Mỹ Hồ. Cái này là hội thành phố. Họp hội đồng thành phố. Hội đồng thành phố đầu năm. Quý vị đăng ký xíu nha. Xíu. Bây giờ cho con đi tí xíu. Cho đỡ buồn. Bây giờ gì cái chú có thể nói gì đồ với khán giả của em không? Hôm nay là ngày hội họp đồng thành phố. Hôm nay là ngày hội đồng thành phố. Anh có ý kiến gì không? Hôm nay là vị chú đến để đưa tin thôi, mình làm một vai trò truyền thông. Mình cũng ít khi đến đây, nhưng mà hôm nay là có một sự kiện quan trọng là ông Mai Vũng Tàu sẽ lên chia sẻ phát biểu về những ý kiến về ông Nam Quang mà trong cộng đồng chúng ta cũng rất biết về cái đạo đức rồi con người ông Nam Quang như thế nào, và thậm chí là ông Nam Quang này mà đó, Nam Quang ra quý vị đi, Khanh đi quay cho quý vị coi nhé. Nam Quang đó, quan tài. Quan tài nè quý vị. Thằng đầu đường xó chợ nè quý vị. Đầu đường xó chợ này được lên ngồi hay mà hãnh diện quá ha. Chết với chị nha cưng. Chết với chị nha cưng. Ủa nay Nguyễn Tiến Dũng tới ta? Ủa nay Nguyễn Tiến Dũng tới ủng hộ Nam Quang. Nguyễn Tiến Dũng đâu không hay đi đây. Gì cũng hay. Nguyễn Tiến Dũng có tới quý vị ơi, không có tới ủng hộ cho bạn trai bạn gái gì của ông ta, bạn cùng ghê cùng phòng. Để Nam Quang này quý vị. Đó. Hàng đầu đường sách sợ chợ nó được gọi trên đây quý vị. Một lát quý vị sẽ coi mọi người phản biện gì nói nha. Quan tài đẹp trai ghê. Yeah, nó sắp vô quan tài nó phải đẹp. Đây, lúc này là ông Phát Bùi. Hello. Ông Phát Bùi và phu nhân. Hello anh Phát Bùi. Thì mua quan tí. Mua quan tí cho nó ngồi. Đấy rồi, đủ rồi. Chị. Mỹ Đông, bởi vì lên mới chửi Nam Quang được broken English. Nó ngu tiếng Anh vậy tao mới chửi. Sao á? Quý vị ha. Dùm hai bật đèn nghe nó sáng vậy, hay nó bị đuôi. Quý vị thấy không? Đó, đối tượng của Candy đã xuất hiện. Đối tượng của Candy đã xuất hiện, cái này đối tượng. Em bị cận thị nên thấy bắn đó. Đối tượng của Candy đã xuất hiện quý vị. Một lát quý vị sẽ có phim hay để coi nha. No, nó nói nó mua chiếc xe để nó xuất hiện vậy. Nó
xúc nói chứ. Nó xúc nói Thì chứ. nó đang nhìn mình nè. Nó đang nhìn em. Hello. Hello. Em mới chửi nó xong, mới lại chửi xong. Mới tới đây. Đây là chú Nguyễn Phương Hùng cho cả nhà nha. Chú Nguyễn Phương Hùng bên hai sẽ lên trình bày về tội lỗi của năm quan. Ông sao thì ông ở bên kia. Ông sao nữa. Nha, chú Nguyễn Phương Hùng. Đi. Đúng rồi, anh Việt Di Tru thông minh á. Để xuống cái mỏi tay, Đúng cái mỏi rồi, tay. mỏi tay. Việt Di Tru thông minh. Chơi nó rớt ghế rồi. Chơi nó vô quan tài luôn chứ rớt ghế gì. Nó tên quan tài cho nó vô quan tài. Anh Việt Di Tru thông minh quá. Đúng rồi. Chuyện mỗi thằng trước. Đúng rồi. Thằng lái Dũng nó trốn rồi quý vị. Đây là nhà báo Nguyễn Phương Hùng. Đây. Nhà báo Nguyễn Phương Hùng. Đây. Đây. Ok rồi, coi. Ngồi rồi. Bình tĩnh mà run. Bình tĩnh mà run như quý vị. Thấy tôi đánh phủ đầu lên như tẩy giấy. Anh phủ đầu ha. Quánh Không, bây giờ mọi người kênh của Bị Chú và Kiều Ngọc ủng hộ nghe, còn Kiều Ngọc và Bị Chú ủng hộ nghe, mở hai kênh luôn nha. Nhớ ủng hộ chị Di Tru nha cả nhà nha. Nhớ ủng hộ nha. Bây giờ mình phải để chặn cái video. Mày Dung Đầu bữa nay Nó chiếu lên. Mà dùng đồng để cái sẽ để. Chưa được upload, thành ra tối nay nó không chiếu. Nhưng mà mình sẽ chiếu bằng cái phone. quên tắt nguồn đi quý vị. Chị Mai. Thì mình vô chặn. Cầm máy chống mặt không ok. Mình chọn. Sorry cả nhà nha, lần đầu tiên cầm máy nên không có kinh nghiệm. Lần đầu tiên đó, bây giờ tính ra bữa nay cũng đẹp trai chứ. Cái link Lực lượng bữa nay nè đó, để anh đi qua bên Nam Quan nha đó. Để người tình trong mộng của Tiến Dũng. đây vô lấy cái Candy. Biết rồi, em biết rồi. Đừng lo. Chú anh Mai sẽ lên phát biểu để phản biện những cái tên đầu đường xó chợ này. Cái link này chú là chuyển QR code. Cái scan luôn, ai scan Chào anh Minh Tân nha, chào cả mọi người. Dạ, thank you chú. Đây này, tối nay Quý vị đợi tí xíu nha. sẽ nghe cái này nè. Bữa nay Văn chú đã cắt khúc đó rồi phải không? Good. Bữa nay văn phòng rất là đông người nước ngoài. Mới hỏi năm qua cái xe truck ở trên Las Vegas này mày không xúc mang con. để xúc tao đi. Hỏi nó cười. đó quý vị. Cộng đồng Việt Nam. Gì ạ? Còn gì? Được. Được. Em còn có hai chục. Say bye really. Anh Mai đang chuẩn bị tinh thần nha. Đây nhà báo, ở đây cũng là nhà báo nha. Nhà báo Lâm Nguyên. Ghê không? Ê, mới tặng nó đó. Mới tặng hả? Thôi chú tặng con. Chú tặng cái kẹo ngọt với con cái. Con cũng cần làm nhà báo. Cái nhà con nó hồi đó mua nhiều lắm. Đó, cái này anh đi quay qua khán phòng cho cả nhà coi nha. Cho người ta hết. Đó. Anh đi lắp Tối cả nay nhà thông bà cảm nha. con tự chiếu CD này trên. Chiếu phim. Chuẩn bị cho con phản biện không coi đọc trước rồi chú. Chào. Cái này là chú đã Hello chị Tina nha. giống như lá thơ đó. Lá thư hả? Lá thư có rồi. Quý vị. Rồi để cho Kiều Ngọc nói luôn đi. Rồi, nội dung là gì Kiều Ngọc đọc đi. Đây là lá thư chú Nguyễn Phương Hùng sẽ phản biện nha. Nó bà than có trời trên nhà ra mang đi làm. Phản biện về ông Nam Quan nha. Mình không có đọc khúc trên.
thì yêu cầu thị trưởng cho Liêu Chí Nguyễn và nghị viên Nam Quang từ chức. Lý do yêu cầu ông Nam Quang từ chức là đã vi phạm nghiêm trọng quyết định 4953 của thành phố năm 2020 và phải từ chức ủy viên giao thông vì việc này. Nhưng quan trọng hơn là ông Nam Quang Nguyễn đã từng vi phạm tội hình sự năm 2020 khi dùng súng hăm dọa vợ con sau khi ly dị. Tôi không cần nói chi tiết vì quý vị đã nhận được file PDF của tòa án Santa Ana Court. Và đây là cái phản biện về Nam Quang nha quý vị nha. Trước đây hội đồng thành phố cũng có nghị quyết với tên Nguyễn Nam Quang trong thời gian tranh cử đã dùng chính kênh YouTube của ông là Trust Media Chào anh và các đài Nguyên phát và cả thanh nhà Việt Nam Nguyên nha. với những ngôn ngữ vô văn hóa, vô học, nhục mạ cư dân trái ý và loan tin thất thiệt không xứng đáng với tư cách của một nghị viên đại diện cho dân chúng. Ông ta là một người nguy hiểm cho cộng đồng. Và một chút nữa quý vị sẽ xem những video clip mà chú Nguyễn Phương Hùng sẽ đưa ra cho quý vị coi thế nào là nguy hiểm cho cộng đồng như quý vị. Và quý vị yên tâm, đi trước sau về Nam Quang cũng xuống trước thôi. Đợi đó. Đợi nha quý vị nha. Dạ em chào anh Bình Quang nha. Vô đây thì cái đi nói chuyện hơi nhỏ mà cái đi tiếp là không có đem cái voice theo nữa quý vị thông cảm nha. Ngửa lần sau không thích chơi tay đôi. Lát Nam Quang nói tiếng Anh cho mọi người dừng. Mà tầng hàng nó phải chơi chốt. Bữa nay Nam Quang có đèn chiếu vô mặt người không thấy tiếng Dũng tới. Bữa nay tiếng Dũng không tới hả? Trái chắc phải lại. Đó, có thị trường chúng ta đó. Dạ. Anh cấp cái video của con nhỏ này này. Dạ, đúng rồi chú trở lẹ chú. Một chút nữa quý vị sẽ nghe chú Nguyễn Phương Hùng, anh Mai Vũng Tàu sẽ có chiến thuật với Nam Quang. Đó. Bây giờ trong mình đang đợi thì quý vị giao lưu nha, mình chào nhau nha quý vị, trong lúc chờ đợi chào nhau tí xíu. Hello anh Minh Tân, hello chị Jennifer Boston, Nam Quang bình tĩnh luôn. Hello chị Mỹ Trinh. Candy sẽ cố gắng hết sức. Có nhiều người nói là tụi mình là ai mà có quyền tham gia cộng đồng thì anh nghĩ sao? Mình là những công dân Mỹ sống ở đây. Bất kỳ người dân nào, công dân Mỹ đều có quyền để lên chia sẻ phát biểu ở đây. Nếu mà đặc biệt là những người mà như anh Mai Vũng Tàu, anh đã bị một người làm phó thị trưởng Westminster mà lại vu khống chửi bới một thời gian dài, thì anh Mai Vũng Tàu chỉ cần với tư cách là một công dân Mỹ. Đúng rồi. Vậy thôi. Chúng tôi là công dân Mỹ thưa quý vị. Đừng bao giờ hỏi là Candy là ai mà đấu tranh. Thì Candy xin thưa là Candy là công dân của Hoa Kỳ. Và Candy đấu tranh cho cộng đồng người Việt. Tại vì Nam Quang nó nói tiếng Việt, nó chửi cộng đồng người Việt quý vị. Nên tụi này đấu tranh bằng tiếng Việt để bảo vệ danh dự người Việt mình, đúng không anh? Nên em cho các bạn thấy đó là giá trị dân chủ của Mỹ, là người dân có quyền chỉ trích những người làm công này đây. Đúng rồi. Đó. Đúng rồi. Dạ. Dạ bữa nay á, là mình bắt đầu mình lên mình phản biện, mình sẽ đưa ra những tội lỗi của Nam Quang. Chú nếu mà ngày hôm nay chú phản biện thành công thì bao lâu Nam Quang bị recall cái chức? 6 tháng, phải 6 tháng. Thì luật 6 tháng. 6 tháng thưa quý vị. 3 tháng. Nhưng mà mình phải cho mọi người biết 90 ngày. Mình phải cho mọi người biết. Chị đang ở Nam Quang này chị, em cho chị coi Nam Quang này chị Phương Anh ơi. Đây, đợi xíu nha. Đây cho. Chú con quay Nam Quang cái chú. Nam Quang. I'd like to convene the City Council successor Westminster call to order to conference. Thank you, Mayor Nguyen. Yes, I'm here. Vice Mayor Nguyen. Here. Councilmember Fair West. Councilmember Alonso. Here. Councilmember Hall. Here. Mayor, you have a point. Salute to the flag will be lead and the invocation to be led by the councilman. We stand. Stand over the honor. Ready? Begin. Chào cờ. Lễ chào cờ các bạn. One nation. Indivisible, with liberty and justice for all.
So if you guys can join me in prayer. Dear Lord, we just thank you so much for this time to gather together to hear the public and to do city business, Lord. I pray that you will be among us. May there be unity. May there be concerns voiced, but also things to be done to move our city forward. And so we thank you, God, for this time that we can bring, this time to be here, to voice our concerns, and this time to do the city business. And we thank you, we love you, in Jesus' name we pray. Amen. Thank you. Thank you, Councilmember West. Communication. Next is the city attorney closed session report, please. Yes, there's 2 items on the closed session. There was discussion had, and there's nothing to report at this time. There is one item that does need to be added to the agenda. The city manager maybe can briefly summarize what that is. This is an issue that arose after the agenda was posted. It's of an urgent nature given the TEP parade occurring soon. And so if you could maybe summarize what that is. Anh đang nói về cái diễu hành Tết. Request from San Diego High School's School Army ROTC, as well as McGarvin Intermediate School's Marching Band and Color Guard, to waive their TEP parade entry fees to participate in the upcoming parade, which is $250 each school, so totaling $500. Now, in addition to that, city staff has also been receiving inquiries regarding fee waivers. These requests were received yesterday, and so at this point, staff is requesting that the city council consider an item to talk about these fee waiver requests, as well as any subsequent ones from schools, which would be elementary, middle, and secondary schools and districts. A motion to add to the agenda tonight. A second. Motion on the floor. Thank you, Mayor. That motion, it was made by Councilmember Monzo, seconded by Councilmember Ho, and that is to add new agenda urgency item titled Request to Waive TEP Parade Entry Fees for Elementary, Middle, and Secondary High Schools and Districts, and that would be agenda item number 5.5. Councilmember Van West? We are voting. Yes. Yes. Councilmember Monzo? Yes. Councilmember Ho? Yes. Thank you, Vice Mayor Nguyen. Yes. Mayor Nguyen. Yes. Motion carries 5-0. Next is export communications. Do we have any report? Hearing none, so we move on to the city clerk report, please. Thank you, Mayor. I have no reports to present at this time except copy paper. All right, city manager report, please. So I think we also missed it. There was a request, made by a member of the council to move to hear item 6.3 before 6.2. Yes, I would like to request to move the item number 6.3 before item 6.2 because of discussion purposes. So I would like to ask the council to move that item up front. A second. We have motion and second on the floor. Thank you, Mayor. That motion was made by the Mayor, seconded by Councilmember Ho, and that is to move agenda item 6.2 prior to agenda item 6.2. Councilmember Van West? Yes. Councilmember Monzo? Yes. Councilmember Ho? Yes. Vice Mayor Nguyen? Yes. Mayor Nguyen? Yes. Đây là một số chính sách của Tết đó mà họ đưa ra để bầu. Sorry about that. So, 2023 Collegiate Bowl is going to be held on January 28 at the Rose Bowl. And we're excited to announce that the NFL has invited our Westminster Police Department Honor Guard to present the nation's colors before the start of the game that day. To be selected to present the colors is at an event of this magnitude is a great honor, and it's a direct reflection of the dedication and professionalism of our check out your local stations for the time, but we're excited that they'll be representing the city of Westminster and the PD. And also coming up, the 2023 TEP Parade is just around the corner. It's going to be on Sunday, January 22nd. The parade is going to begin at 10
a.m. for the opening ceremonies at 9:30, and we'll have some pre-ceremony entertainment that will begin at 8 a.m. as well. Travel parade. The parade is going to travel along Bolsa Avenue from Magnolia eastbound towards Bouchard and through the heart of Lisbon. So we encourage everyone to arrive early. Spot. Still have sponsorships and parade entries available. So visit the website westminster-ca.gov for road closure information and how you can participate. And then that's it. Thank you. Ở trên website của Westminster thì mọi người thêm đó để tham gia. Nó đang nói về Tết đó. But before we go into communication and before we continue with tonight's meeting, please allow me to quickly go over a few basic issues once and for all. As a mayor, it's my responsibility to do my best to run these meetings. And bullying, harassment, intimidation at public meetings are absolutely unacceptable. Ông Trác Đại Chí Nguyễn, ông nói với tư cách làm thị trưởng là ông đã không chấp nhận những hành vi mà đi tấn công mạ lệ người khác, nhưng mà ông đang phải xem xét lại những người để mà ông ta cạnh ông ta mới đang mạ lệ người khác. Including sometimes talk over each other, but sometimes even with respect to comments made by the public. I believe very strongly that we need to respect each other, both as the council members, but also to those who take valuable time out of their day to attend our meeting as members of the public. The unruly behavior of the past really needs to stop. And I am sure you all agree with me on that. With the new election, I really would like to establish a new standard in how we conduct our meetings. It is my intent to try to stop comments of any personal attack. It is clear that the comments have no bearing on the city business. That's true. No hope. My hope is that the council and the public will understand the need to bring order to ông Trác Đại Chí Nguyễn ông đang nói là ông không có chấp nhận hành vi tấn công cá nhân người khác, nhưng mà ông ta phải xem xét lại. We need to make this meeting more focused, respectful of each other's views, and not allow ourselves to be distracted by irrelevant issues. My goal at each meeting is to have a responsible and civilized discussion that allows for public criticisms and comments, but which does not degenerate into unnecessary and irrelevant attacks. In trying to accomplish this, my goal will be to err the side of caution, give people the benefit of doubt, and let them speak. I will do my best to first give people warnings, to point out that they are speaking out of turn, or that their comments are not within the city's jurisdiction. But if people ignore the warnings and order cannot be maintained, we may need to call for a recess during the meeting and excuse people if necessary. That's not my intent. I want everyone to participate, but our participation must be respectful, civilized, and in proper order. Thank you for your attention. And now let us turn to oral communication. This is the time of the meeting that members of the public may address the City Council regarding any items on the agenda or non-agenda items that are within the subject matter jurisdiction. Any person wishing to address the City Council in person should complete the green speaker slip that is provided at the entrance to the Council's chambers and submit the card
the card to city clerk. Anh Mai đang chuẩn bị tài liệu. And she will call your name when it's your turn. Any person wishing to address the city council via Zoom should have suppressed the raise your hand button. If you are using the telephone, have to dial in. Press 9 to raise your hand. So with that, I would like to have Madam Clerk start the oral communication, please. Thank you, Mayor. We did have one advance speaker, and that is Nguyen Hung, and that will be followed. He will be followed by Michael Lindsay, as well as David Florida. Thưa quý vị, rửa tay không? Đây là nhà báo Phượng Hùng. Ladies and gentlemen, good evening. Everybody have happy day? Ready? Okay. I request. Tôi tên là Nguyễn Phương Hùng. Tôi yêu cầu người thông dịch cho tôi để cho những người đồng hương chúng tôi. Excuse me, can I stop you for a minute, please? No problem. May I ask how many speakers are working? Mayor, we have 34 in the audience, and there's a few more with their hands raised via Zoom. Okay, with 34, and how many hand raised? There's at least, well, there's multiple raising their hand right now, just looking at 2, 4, there's at least 5. Okay, you know, if you look at the agenda tonight, we have several items that, you know, the city need to do business. So I ask if if the council members agree to change to 3 minutes today for each, so that we can get to do the city business. And if there is anything else, we can do it after. I second that. Sửa lại 2 phút thành 3 phút. 3 phút nói chuyện. Mỗi người. Mỗi người được 3 phút nói chuyện, một chút xíu anh Mai. You cannot change the law, right? I'm sorry. It is the council. It is the council decision. It is the council decision. If the council vote no, then you have the right. But if the council vote yes, that's the decision from the council. Please call for the vote, please. Thank you, Mayor. And then that motion was made by Mayor Nguyen, seconded by Vice Mayor Nguyen, to limit the oral communications from 5 minutes to 3 minutes. 5 phút trở thành 3 phút. Yes. Councilmember Monzo? 5 phút mà còn 3 phút hả? Councilmember Ho? Nó vote yes hết. You know, I believe Mr. Hongman is being targeted. If you wanted, at your privy, you could change it if you change it at the beginning, and it would be fair. Agree. Yeah, I agree. You know, in the midstream, you invited him to come up, and then you probably think that you know what he wants to talk about. And so I think, it's not right to target a speaker. So my answer is no. Yeah. Yeah. Don't do that. May I say something, Mayor? May I say something? I think it's important, we do have a huge issue that we have to deal with tonight, and we wanted time for that and get all the information. It's not limiting you at all. I know that you have a point to say we are willing to listen to your concerns. Go ahead and continue the vote, please. Vice Mayor Nguyen? Yes. Mayor Nguyen? Yes. Motion carries. Let me go ahead. He's not Let supposed me to go ahead vote. and tell you, okay, it's not targeting the speaker. Okay, after I found out that many people are going to talk tonight, we need to concentrate on that, and he is the first one, and the same thing for everyone else. So it's not targeting any particular person right now.
Please go ahead. You invited him to the podium, and then you asked, and so that is, he is being targeted, and if if we would just stop this back and forth, maybe the right thing to do is let Mr. Hong Nguyen, say his speech, and that would be the proper thing to do, and then from the second person on. Kimberly, I think the city business is very important to us. Councilwoman Ho, And I refer to you as Councilwoman Kimberly, West. Councilwoman Ho, Thank I you. think it's important that the council have voted, so I think we need to check You that. guys wasting time. Councilmember West. Yes. And Councilmember, I respect you guys' position. I asked for part so we can move on, please. I respect the council decision, but we have voted and we let us continue with the meeting, please. Cháu đi với Nguyễn đã đổi lại một cái giờ lần đầu tiên trong lịch sử của Westminster, không có làm vậy được. Okay, I hope I think I can do it. First of all, yêu cầu thị trưởng cho đi chí Nguyễn và nghị viên Nam Quan Nguyễn từ chức. First of all, I would like to request that our Mayor Charlie Chi Nguyen and Vice Mayor Nam Quan Nguyen Kính thưa quý vị, tôi ký tên dưới đây là Nguyễn Hùng tại đơn vị 4 thành phố Westminster, California 92683. Hôm nay tôi viết thư này để yêu cầu hai nghị viên Charlie Chi Nguyễn và Nguyễn Nam Quan hãy trả lời tôi trước điều trần công cộng trong thời gian sớm nhất. Ladies and gentlemen, my name is Hong Nguyen. I'm a resident of District 4. I'm here today to ask that Mayor Charlie Chi Nguyen respond to me before the meeting tonight. Nhưng trước hết tôi muốn quý vị hãy xem 2 phút video về ông Nam Quan Nguyễn đã nhục mạ cư dân Westminster vô cớ. Before doing that, I would like to ask that 2 phút. you view a 2-minute long video of Nam Quan Nguyen who has insulted the residents of Westminster for no reason. Tôi xin lỗi là thành phố đã nói là nhận được cái video của tôi quan chế thành đó không thiếu. Tôi sẽ yêu cầu thiếu là tới. I apologize for this because the city received my video late, and because of that, I will not be showing the video tonight, but I will do that at the next meeting. Ok, và đồng thời chúng tôi muốn quý vị nghe cái video cũng đủ rồi, không cần phải xem. Okay, so I think it's sufficient that you would listen to this video. That would be sufficient. You don't need to view the video. Đến lời có xin phép nhận được phó thị trưởng nói cho chính anh và cho cả người video sống tại Mỹ mong vị theo dõi. Coi là anh chửi gì để cho quý vị nha. He said the fuck you with the Westminster season. Do my? Yeah, do my. Right. He said he fuck you with the citizen. He said fuck you all. You believe? Oh my God. Do you believe? Listen to someone who uses He on behalf of you guys, citizen. qualified to be your council member. Fuck all of you. I'm going to say fuck all of you so that would get into your head. I'm going to say all these things so it would get to you. Would get. Quý vị vừa nghe là cách của Nam Quan nói ta chửi được tất cả những từ gì ta có thể chửi để tụi mình. You just heard what Nam Quan just said. He said that he would employ any kind of language or insult or profanity. So to break you up, so we can employ all of those profanities. So he can employ profanity or to wake people up. Giọng của Candy đó coi nè. Quý vị nghe giọng Lan học giọng nó tươi đó. If a city council member is going to put forth an idea or a proposal, and if the resident don't like it, then he can employ profanity to yell at them or to curse at them.
Thật sự là video chưa xong nhưng mà tại vì bây giờ cái mặt tôi nó đỏ này, sau khi tôi nghe những cái lời của những người xứng đáng. The video is not over. However, I'm stopping it because my face is all red listening to these languages. Vâng, bây giờ tôi xin phép bắt đầu, chỉ còn có 1 phút 48 giây. Thứ nhất là thị trưởng cho đi Chí Nguyễn vui lòng cung cấp bằng cấp kỹ sư tại trường đại học Long Beach và Fulton. So first of all, I would like to request that Mayor Charlie Chi Nguyen to provide his degree, engineering degree from Long Beach or Fulton. Như ông đã khai trong hồ sơ cá nhân khi tranh cử. As he has stated in his profile during the campaign. Điều này tôi đã đòi hỏi nhiều tháng nay mà ông vẫn chưa hề thực hiện. I have made this request for several months and he still has not provided the degree. Như vậy chứng minh ông đã gian dối. So that showed that he lied. Hành vi thiếu đạo đức về khai gian lý lịch có thể giúp ông đã thắng cử không mấy vẻ vang. So lying about your profile might help you win, but it's not a so glorious victory. Hiện nay các ông cũng biết thượng nghị sĩ George Santos thuộc Đảng Cộng hòa tiểu bang New York cũng đang bị yêu cầu từ chức vì khai gian văn bằng tốt nghiệp đại học. Perhaps you know or heard of Republican Senator George Santos from New York. He's being asked to resign as he lied about the degree that he got. Và ông Nam Quang Nguyễn thì bây giờ chúng tôi không có nhiều thời giờ, nhưng mà chúng tôi đã xin nhắc lại là ông đã có những cái lời lẽ tục tĩu đối với người, ông có xứng đáng với cái chức vụ phó thị trưởng của thành phố Westminster hay không? As to Mr. Nam Quang Nguyễn, I don't have much time, but I'm going to ask whether you decide to be a vice mayor based on the profanity that you use toward the residents of the city of Westminster. Thank you very much. Not please. Yeah. Normally, I don't want to respond to the comments. But since this question have raised so many times, and I don't want to waste time of the CD anymore for the next meeting or the following meeting. Show the proof. Let me tell you that, you know, I went to Cal State Fulton for bachelor degrees in electrical engineering. And I went to Cal State Long Beach for master degrees also in electrical engineering. We need to see the degree. You can always go there and ask for public record. Okay, ask for that. I'm not going to provide that for you. Once and for all, please don't waste the city time anymore. Next speaker, please. Michael, please. Well, start off, I don't even need this. I'm disgusted at what you just did. You don't want to hear from any of these people out here, which is why you're cutting the time down. Correct. You want to hear from me? Correct. Đại học là right. Hey, get the look off your face there, Amy. Your rude comment to myself and 2 other residents sitting in here that last meeting, wanting us to get up and move because you wanted your family to sit in front. We were sitting there peacefully. We weren't bothering anybody. We told you no. You went to the city manager and wanted her to throw us out. Well, then maybe if you shouldn't have showed up with 20 people in your entourage. Đây, bà Mỹ có được cái bản là tay găng sơ, 3 người găng sơ. They do not want you on this council. And when that happens, if you folks think it's bad now, just wait. I'm disgusted that you would. I've got a bunch of stuff I was going to say. I'm not. I'm pissed off about this. Yeah, that's it. Smirk at me, Amy. You're restricting our freedom of speech. And you did it right at the beginning of the meeting. Và đã vi phạm cái quyền tự do phát biểu của người dân. And vote on it then. No, you wanted to do it now because you didn't want to sit and listen to people complain. That's exactly what you look at.
You think that we're all out here nói cho bên kênh em complaining? We live in this city. We gotta put up with this nonsense that comes out of the city council. What do you expect us to do? We can't very well rush down here with pitchforks and torches. That'll get us all thrown in jail. Chúng ta thấy người dân Mỹ đều cơ bản là 3 người này trong ban tờ 3. Voice our concerns about how you're running our Đây. You work for us. Đây đích nè. Freedom of speech. Freedom of speech. It's going to come back and bite you. What was your closed session tonight? Litigation. By doing things like this and trying to stop people from saying things, you wind up with more litigation. You don't have Quý vị thấy that hình của Nam Quang không? Đã được đưa lên rồi. instead of worrying about running your city. You know, if you people really want to be leaders, then get up off your backside and learn to be a responsible leader. I'm done. Nếu mà bà muốn làm tốt thì phải là một người nghị viên có trách nhiệm. So basically, I want to let you know we're not cutting your time. There's other business that we have to get done. But listen, I welcome your complaint. I agree with you. We hate corruption, okay? And that's why the new mayor and council are here for a reason. And so I welcome you. You come to my business hours every Wednesday before the city council. I welcome you. I welcome all of you. Bà này nói là bà Amy West nói là bà không muốn nói điều này, nhưng mà có quá nhiều người muốn đưa ra câu hỏi cầm lên nhưng mà hạn chế. Nhưng mà đây là lần đầu tiên, chưa bao giờ những lần trước thì sao? Tại sao những lần trước không có? Bây giờ lại có. And we'll be more than happy to answer your concerns and listen to your concerns. If the public speaking isn't enough and you want personal time with us, we'll be more than happy to sit with you. That's from me and this new council. Okay? Next council meeting, next speaker, please. The next speaker is Eric Dwayne, followed by Tony Weeks. Get him. Get him. Good evening, Honorable Mayor and Council members. My name is Eric Dwayne. I grew up in Westminster. I've lived here nearly 50 years. I grew up in District 2, raised my children in District 1, played Little League in all over Westminster and Orange County, coached my own kids in Little League in Westminster. I'm a retired Marine officer. I'm Supervisor Andrew Doe's appointee to the Orange County Veterans Advisory Council, and I also sit on the Orange County Sheriff's Advisory Council. I'm here today to talk to you about my friend and his family, Jack O'Lone. They have a business here. Ông này là một công cư dân ở Westminster, có con cái học hành ở đây, và ông muốn nói về một business của người bạn, là business của người Lương. But after a brainstorming session last year, it seems that the city council was thinking about getting into the business of billboards, and it seems to me that they're creating a predatory practice and a monopoly. Right? The decision by the staff of the one family billboard at 6491 Maple Avenue out of business is disheartening. I think it sets a poor precedent for our community. The business has been part of this community here since 2011. For the city and staff elected officials to be working to shut down a small minority-owned business sets a dangerous and predatory precedent for a city already plagued with business plight. We don't need to drive down Westminster to see a graveyard of business blight, darkened and boarded up buildings that was brought about by previous administrations and maybe some of the destructive business policies that we had here in years past. We have a chance here to make a change. You have a chance to make a change. This one small business seems to have been targeted. This is just one. Who's next? I want to take the opportunity to let you, the elected officials of Westminster, know that this position, targeting a small business, is unacceptable. And the electorate is watching the situation closely. Please stand up for what is fair. I know you will. Please stand up for what is right. Please extend the permit for the Lone Family business, the billboard business, at 6491 Maple Street. Put it on the agenda if you must,
call for a vote. Please do the right thing. Thank you and God bless you. Go. Is Tony Bui, followed by George Salcido. This for our freedom. Good evening, Mayor Charlie Viên, new member Alan Frank Van West, new member Mr. Nam Quang Nguyen, Not new. and the old people, council member Menzo and Ms. Paul. I'm here every meeting. I was here to raise my concern about the efficiency of your work here. You are the members was elected by the people and should work for the people and not for yourself. Yes. And I know that some of you have your own agenda. In the past, I saw, for example, Quán Trì Monument. You have cut it out after you have voted 5-0 to put the Quán Trì Monument. And then Ms. Ho is the one who had the group to vote it down. And then that's why I saw this is the lawsuit that they put it on our city of Westminster. And it will cost our city at least $200,000 to defend it. And a lot of money to pay for the retribution. So Ms. Ho, you are the one who create this problem for our city. Ông Tony Bùi đang nói về vấn đề cái đền Đức Thánh Trần đó. Ông Tony Bùi đang cáo buộc bà TP Hồ ngăn chặn cái việc xây dựng và làm tốn kém của người dân đến 200.000 Mỹ Kim. Nãy giờ ông Tony Bùi đang tấn công bà TP Hồ. So every time you put 200 minutes, how much it is? $200,000 for every minute. That is a big hole in our city budget, Mr. Ho. People call you Miss Hole because you make a big hole in our city. That's Westminster. So I would like you to do some work as you promised that you will resign if you do not pass the things. Here it is. Let's listen to it. Okay. My decision, if I'm not elected mayor of the city of Westminster with the coming election, next November 8th, 2022, I will remove myself from the city council. I hope you take your action. It's just a campaign. Nothing serious. Nothing serious, man. Thank you so much for giving me this opportunity to speak. I'm here on behalf of Jack and his family. I've known Jack for about 30 years now. We met at Disneyland when we were employees there. And growing up with Jacko, I admired his persistence to get ahead. And when he rented his billboard many years ago, I was very proud of him. As you can see, he's not a corporate, greedy individual. He's not a big entity. This is someone like you in front of me, someone like us who's striving to succeed in life and help his family. And I'm here today to support him. And I just wanted to express my feelings. Not sure what the city plans to do. I know you want to generate revenue. I know there's costs, there's fees, etc. At the end of the day, I'm going to support Jack. So that's all I'm going to say. Next speaker is Stephen Shaw, followed by Christian. Dear City Council, thank you for having me here. My name is Stephen Shaw. I'm a dentist in Huntington Beach, and
Mr. Jack is a dear friend of mine. I sincerely respect him. I would like to read a little excerpt from the Small Business Act of 1958, which was amended in December last year. It states this: the essence of the American economic system and private enterprise is free competition. Only through full and free competition can free market, free entry into business and opportunity for the expression of growth, of personal initiative, and individual judgment be assured. The preservation and expansion of such competition is basic not only to the economic well-being, but the security of the nation. Now I ask you this: when the local government decided to go into the billboard business and then grant themselves a business license to create a local government business, which in direct conflict with a small business such as the Luong family billboard business. And in this process, Mr. Jack Luong's business permit for continuing their local billboard over the last 2 years has not been granted since 2019. Under the Small Business Act, how can we fairly say that this is free competition? In fact, if it is found that the local government is actually exercising their power to predatorily prohibit Luong's family from exercising their business, which they have been paying tax licensure for to the city of Westminster for over the last 12 years, then how can we call this free competition? So in response to that, I have 3 requests. Number 1, to expedite the process of the permit that Luong family has requested for since 2019 for their billboard on 6491 Maple Street. The second request is a full official explanation as to why this permit has been delayed or possibly rejected. And number 3, if the permit were to be granted and the city does go into the billboard business, what assurance do small business like us have that the local government business and the billboard that is erected will be in fair competition with small business such as the Luong family billboards? Thank you very much. Christian, followed by a member of the Cho con 50. Mình mang là lịch không ấy? Cuối cùng rồi. followed by Gary. Good evening, everybody. My name is Christian. I'm a friend of Jacko. I just think that the precedent that this decision makes is very bad for the city in general. Anh để bên anh cho thấy mặt năm quay. Đây không thấy. Chowing down on a small business is only going to make other businesses exit. And like another gentleman said, all that does is more businesses that shut down. The revenue eventually comes down on business. So think about that twice. It's a small business. It's Jacko, his wife, and his beautiful daughters. Think about it. You know, sometimes it's a little hard. Sometimes with your guys' position, everything you guys have, put your hand in your heart. It's not that hard. Cái gì coi cái ông bên trái là ông Charlie Chí Nguyễn, ông thị trưởng của Westminster. Vừa rồi Chí Huỳnh kêu ổng đưa 2 cái bằng cấp kỹ sư mà ổng nói ổng không đưa, tự lên trường mà tìm đi. Nếu mà chém gió có 2 bằng kỹ sư, ai muốn đưa chém gió đăng lên cho coi liền. Thank you, City Council. I know you guys have a job to do. I call myself an Orange County kid. I'm proud of being from Orange County. Grew up in Santa Ana, Westminster, Anaheim. Went to Garden Grove School Ca sĩ District. hạng toilet làm gì mà My dám ra family đây? still lives here in Westminster. When I hear this and I remember what Westminster used to be and what it stood for, it's changed. And I feel really sorry for anybody who lives in the community that is trying to. Ông này ông nói là ông lấy là tập tiếp khi mà cái thành phố Westminster bây giờ không như trước nữa, nó tệ hơn. Doing things to press people out, you're losing in Westminster. You're losing good people in Westminster. You know, you come to Westminster because it is a blue-collar city, right? We're here to start a business. We're here to do the right thing. We're here to be Orange County Californians. But are we doing that? That's a question you have to ask yourself. I
you for this? They just extend the license. The next speaker is The people. David Martinez, followed by John Wong. Hello, City Council. You guys have a tough job. I was standing over there and some of the stuff I heard. I understand that there's tough decisions that you guys have to make. And no one's ever going to understand your perspective or your views on it, or why you make this decision, or these decisions that you make throughout the days. But this one's simple. It's a family. Husband and wife. Sao mờ quá vậy ta? Mờ quá hả? I'm a businessman, a local businessman myself. Mình đâu có bấm gì. It's tough. It's tough. Ông này nói là làm kinh doanh nó nhỏ rất khó khăn. Hai giờ ông khóc luôn. Trying to put a business together, do something positive in the community, work with law enforcement, first responders. Jacko is a first degree black belt. I'm the chief instructor. He's a first degree black belt at my studio. I see how hard he works. He goes above and beyond. He does his job, spends time with his family, and on top of that, he goes, works with first responders to teach them how to defend themselves out in the streets. He does this, he does not get paid for that. You're gonna lose good people in this city. You need to back people like that up. You need to hold on to them. I guarantee if you do that, your city will prosper. You'll never believe. We're here to work for minorities. We know that we can work. We have our hands, we have our passion, we have our families we have to feed. Back us up. Be with us. Unite the city. Unite the business owners. We'll be behind you guys if you guys support us. Remember, Jackal, Long family, 2 daughters, husband and wife. This is not a big corporation. Help us continue helping them grow and doing something good for the community. Thank you guys for your time. Dạ, anh Linh nói nó chỉ bán anh mà nó kêu là bộ đội. Đúng rồi, nó nói. Nhưng mà em Linh nói. Lính Mỹ. Anh một dân Mỹ. Anh bị bây giờ đang xin nghỉ rồi, có nên nói Mỹ hay nói gì? nói Mỹ. Chứ mà nếu người Việt đâu thì Không sao. Mỹ trong con đất nhận này rất là nhiều Mỹ. Nói Mỹ mất thời gian. Mất thời gian. And of course, is something that decision to shut down his business is disheartening, kind of troubling me for some reason. I'm just very simple family business just to operate and support the family. All of a sudden they say, you know what, it's really not something to do, and you're in the same line of business and whatever it is, but now, you know, we just have to improve. I don't know, I feel that was awful wrong. I'm quite sure, you know, you got put time to sit here, listen to our plight and so on. All we want to do right now is that let's make a solution, find something. Let's say it's a small business, just a small business, contribute to the community. And our city, as you well know, is small business backbone of Westminster. Stick around, drive, and growth. And we rely on your right decisions to make sure our business is sustained and grow. Westminster, Saigon is a international destination for people to tour to visit. Ông thị trưởng ở đây là mất dạy nhất. Từ năm Phút nói chuyện không nói cách, ông biết người ta ở đây phản biện đánh luật lăng của nó mà. Quý vị thấy ông thị trưởng ngồi lắc ghế không? Quý vị thấy ông ngồi lắc ghế luôn. The next speaker is Ty Anton, followed by Christina Long. T-Y-E-R-N-C-Y. Việc ý thức phát biểu là fire. Quý vị thấy ông ngồi lắc ghế.
Lý an toàn. Thị chủ đó quý vị, Charlie Chí Rận. You viết cái biển nào á? He forgot his name. Sorry for the confusion. That's okay. Good evening, Mayor Glenn, council members. Appreciate your time. I'm going to echo what Mr. Abel said very well. I love the passion that guy has. Small business owner, here to support another small business owner. Nói chung là những người này là trong nhóm đến ủng hộ cho cái business của người họ Lương, mà cái billboard hoặc cái billboard của họ bị không có license để bị quảng cáo nữa trước business. We want to treat people with respect. I have a great deal of respect for this family. Just this weekend, I saw Jacko provide for a family that could not provide for their own kids. It was heartwarming. We were out ice skating down by the pier in Huntington Beach. There was a young family. The kids wanted to skate. The dad says, we can't. Without hesitation, những ngày này để ủng hộ cho một gia đình tên họ tên là Lương, có một cái bản quảng cáo đã 13 năm nay rồi. Để dùng cái bản quảng cáo mà thành phố lấy cái bản quảng cáo có lợi để làm tiền. Người ta ra bản quảng cáo này người ta mướn để cho có tiền. That's what we're looking for. Westminster, you've heard it time and time again from others before. If you blind off the small businesses, what's going to be left? Right? You're losing really good people. And I appreciate the experience. Thank you. Followed by Peter Peters. Nên là chủ yếu support cho business My name is Christine và Long. lương. I'm a registered nurse in the emergency room, and the billboard is our family business. I'm here as a small business, a member of a small business community and a unified family, and for integrity for all the small business owners. Behind every small business is a family. I came here with my family, the community, to ask that you guys can extend our permit. Mở rộng thêm cái giấy phép để kéo dài được cái giấy phép. If only I feel like we've been here to be good citizens and contribute positively to this community. And our billboard has been in this community for a decade. It supports other small businesses, advertises small businesses in the community. My husband has been in continued communication with staff. He's been working very hard to try to meet all of the requirements and requests and meeting with people. I can see him work day in, day out all the time. He's on the phone. He's up till 5 in the morning to do what he can to hold on to our business, to provide for our family. It's not okay to shut down a small business just because the city wants to erect their own. You have other areas. Why do you have to take ours from us? I feel like you guys know a lot about all the facts that are surrounding our permit. So instead of reiterating all those facts, which hopefully staff has communicated with you guys, if you want to share and reiterate what Mr. Abel has said, what Mr. Todd has said, my husband is an upstanding citizen. He does community work. He goes out to children's hospitals, does charity. We'll go to restaurants and he purchases dinner for elderly couples who are sitting in the restaurant, and he doesn't expect anything in return. And if you guys deny our permit, you're basically putting that kind of person out of business. What does that
that say for the community? You guys had a chance to make a difference and to do the right thing. We started off this meeting with a prayer. Behind you it says, "In God we trust." I trust in God, and I trust in the council that you guys are going to make the right decision. Thank you. Tới cuối là chữ tiền. Tiến Dũng không có mặt không quý vị. Tới giờ này Tiến Dũng vẫn chưa xuất hiện. My name is Mr. Rivas. Trúng chu trúng mũi của Small business owner. If you don't know why I'm here, I think it's clear. You've heard all the reasons why this family's permit for their small business should be extended, as it had previously been for the past 10 years or so. So I'm going to talk about something a little bit different. I was once taught that if you do what you said you would do, when you said you would do it, the way you said you would do it, you would garner favor of people, and they would trust you, and they would follow you, and support you. So I know there's a few new people on the council, so I thought I'd bring it to your attention that last year the city adopted for the first time their strategic plan. And in the strategic planning workshop, they came up with, it looks like, a mission statement and some core values. The mission statement says that the city of Westminster is committed to providing the highest quality of service, ensuring that Westminster is a desirable place to live, work, play, and do business. The business that they were referring to, I believe, was the citizenry doing business, which generates economic Này là những người ở thành phố Westminster, họ đang gọi là phản biện hoặc là đang nêu lên ý kiến của mình về những nghị viên mới của thành phố đó. Mà nãy giờ đa số là toàn tiêu cực không, toàn là trong nước mắt, toàn là participation, encouraging citizen, business, and employee interaction. Again, I think we're talking about the long family business along with other small businesses run by the citizens of the city. Có nhục nhã cho người Việt mình. Loyalty is one of Người the lên nói mày lên đây mày làm không phải cho cộng đồng, cho chính bản thân mày, cho yourself, nó nhục. And the organization. Again, the community, dedicated to the community. There's a 3-year goal that was identified, and it's achieve financial stability, which is a good goal to have. Out of the meeting came a list of things that were accomplished in the city for the year 2022. There were 63 items identified. 6 of them were the same thing over and over about pay raise for staff. We want our staff to be well paid. There's also another item that's identified about focusing on revenue. Increase. Ideas for possible new revenue generation. Right? So we're talking about raising revenue, and how do we balance that with our core values and the mission statement that is adopted. Projecting a permit for a small family business that's operated on private property, where property taxes are paid and permits and fees are paid to the city is not a way to increase revenue, you're going to decrease it, right? So, one other comment before my 15 seconds or now, about a minute. There was a presentation by staff to the city council that said there were no revenue generated from the billboard. It's not true, it's inaccurate. You want to get that corrected. Revenue is generated from the long family business for the city. Thank you for your time. Chưa bao giờ lên là thằng bị chửi. Còn cái này gia đình lên từng người. Yeah, that's how they do business. Good, they have good community support. Live in Westminster, my own family. I do, however, frequently patron many of the small businesses and restaurants. I've come to voice my concern over the decision by the staff of the city of Westminster to not renew the permit for the long family billboard. Quý vị thấy là những người mặc áo trắng mà lên nói này là họ đang nói về cái business của họ. Bị những người mà nghị viên Nam Quan là tra đi trí tận này là mới vừa lên bắt người ta phải đóng để họ giành lại để họ kiếm tiền. Nãy giờ đến người này lên toàn là phải người không có người khóc. And to date, the city has not provided a compelling reason for denying the renewal.
I believe that refusing Nè quý to vị, renew đây the là cái loan gia đình permit without Small cause Westminster. sets for an unfortunate precedent for the city of Westminster. The city has been built on and thrives because of small family businesses like theirs. News of this Zelle decision will Westminster discourage Small new small Business businesses quý from vị. opening in Westminster and be cause Đây for gia đình alarm của to ta. current owners, causing them to consider moving to nearby city. Lee have Zelle được Lương Family Business. Đây là một cái gia đình có một cái small business họ Lương. For safety for their futures. Based on this, I know it will behoove the good people of this council and the people of Westminster whom you represent to renew the one family business billboard permit, or to work with the law to find a solution to allow them to continue to provide for their family while doing business and revenue for the city of Westminster. Cái giấy phép kinh doanh. Tại vì mấy thằng này nó mới vừa lên, nó bắt người ta đóng cái business của người ta. Business có rất là lâu đời, cả gia đình người ta. Cái này giống như small business nhưng mà người ta làm cái gia đình người ta. Thì mấy thằng chó này nó mới vừa lên, nó bắt người ta đóng để nó làm tiền, nó đóng để nó tự làm, thì để nó kiếm tiền. Thấy người ta làm ăn được thì những người này quý vị thấy mà cái màu trắng ở trên có Lương Family đó gì đấy, ông đang lên cũng vậy là mọi người. Là người ta lên người ta chỉ than khổ than kể. Có nghĩa là họ mới vừa lên họ đã ức hiếp những cái doanh nghiệp mà doanh nghiệp làm không cúng tiền cho họ là họ đã ức hiếp. Không phải nói chơi theo kiểu mà bây giờ nói xấu chính người Việt Nam mà mấy thằng chó này Việt Nam cho đi trí trộn thì mấy năm nay đi con Việt Nam mới vừa lên thôi là mà cảm thấy người ta học than để chửi hết. Tại vì nó bắt người ta đóng cửa để nó lấy cái business đó và nó tự làm. Tại thấy người ta đang làm ăn được đó nha, vô nó định giành giật thì bây giờ người ta lên làm ăn được. Và hôm nay trong hội trường là những người màu trắng là những người của gia đình Blue Family lên họ phản biện. Mà nhất là cái người mà Candy đang quay ngồi chính giữa đó là Charlie, Chuyên, QUΙNG là cái người mà tiếng rất là mất dạy từ 5 phút mà chỉ còn có 3 phút của nói chuyện. There's one followed by Tiffany. Looks like HOEN 45. Anh Hoàng. Lương có Lương. Followed by Tiffany. Có nghĩa là nó không có gia hạn cái business của người ta license, có nghĩa là business license mỗi năm á mình phải gia hạn một lần. Thì mấy người chắc nó lên nó không cho người ta gia hạn, nó không cấp. Trong khi người ta đang làm ăn đàng hoàng, làm ăn là cả một cái gia đình người ta lên cảng biển núi gì. Cái khủng khiếp không mới vừa lên thôi. It's okay. Only have one question. Về chị Phương Anh nó đúng dấu gian Why are you guys gonna take this man's business away from him? He's had it since 2011. He's got long mà mấy người time này là người dân ở đây. contract with his landlord. And I'm just wondering why you want to do Cái it. thằng thị trưởng cho đi ký rừng này nó vẫn ngồi lắc thế mà. Quý vị để ý không? Anybody got it? Nó chửi thú. So you can let them finish your comments. This is the time that you would speak, they don't. Cái phòng sẽ nó đem tới cho năm quan nó uống rồi chứ thấy nó ngồi nó nút cái mắt giếng tội nghiệp. I heard that the reason you guys want to do away with his business is so the city Mọi can người make thấy nó money ngậm cái gọng mắt giếng doing tội nghiệp. themselves. I just thought that was Người ta đang làm mấy chục năm rồi, bây giờ nó lại không cấp giấy phép. Speaker is Jacko.
council members, staff, please help save the Luong family business. My name is Jack Luong, and I operate that billboard at 6491 Maple Avenue. We are trying to save the Luong family billboard business that supports our family of 4 plus Dingo. He's at home. But more importantly, we are advocating for all small businesses because really any business could be next. I'm a Vietnamese American, raised and educated in Orange County, and come from a family that fled Vietnam during the fall of Saigon in 75. My wife is an immigrant from Korea. We are a family of hardworking small business owners, starting with my grandma. She's over here. She used to be a realtor in the city, and she still lives here. My parents as well, they still own and operate small businesses. I and my family, we live and work in Orange County. Obviously, you know, we have our billboard in the city. My wife's an ER nurse, as she said. She owns and operates her own photography business. We have 2 school-age girls, they're right there. And aside from advertising, you know, I volunteer, like April said. Anyways, the city of Westminster said they didn't want to, or the city of Westminster said they want to get into the billboard business, and that's, I'm just wondering, maybe is that why the city's not extending my permit? I don't know. I still don't have an official answer why there's no extension. We have met all the requirements to have the permit extended, spent tens of thousands of dollars doing so. And despite our countless attempts to reach out to the city for a resolution, we're just not getting the proper amount of attention. Mayor, council, and staff have been aware for a while our willingness to convert the sign to digital and show the revenue of the city. Back in 2018, we submitted an application for just that. However, we're still waiting for Caltrans to issue their permit. The city has told us that they want to get into the billboard business. Had a conversation with the assistant city manager, and that was made clear. Your plan is to do billboards only on city-owned property per the RFP that went out on December 22nd. It's, I don't know, we can compete if it's playing field is level. But if the government doesn't issue a permit, then it's not. It's pretty sad. So our billboard costs the city nothing, and you know, basically we just want to be treated fairly, save our business. A couple real quick things. We do advertise only city Westminster businesses. We pay per city code $500 a year plus 1% of our gross receipts. And we do offer free ad space to the city. Time is up. Thank you very much. Viet Di. Dear Mayor Nguyen, council members, city manager, and city staff. My name is Alan Serna, and I am a local small business owner and shop and visit the city of Westminster frequently. The reason I am here is to support and view my concerns regarding the Long family and their billboard business here in our community located at 6491 Maple Avenue. It has been there since 2011 and has provided and continues to provide residents the opportunity to shop and visit local merchants in our city by visual advertising. The Long family continues to follow all guidelines, rules, and regulations set forth at the local, county, state, and federal levels. They are law-abiding, hard-working, local small businesses trying to support their families. The decision by staff to put the Long family out of business is unfathomable and sets a bad precedent for our community. I ask for the City of Westminster staff to reconsider and find a neighborly and friendly solution and not to force out a small business owner in our community. On behalf of the Long family and friends, please place this on the agenda ASAP so the family business will continue to operate in our city and just treat them fairly. If you force down and shut down the Long family small business, what business will be? Thank you for your time. I've been in Rafael Barbosa down here for Draco. His family
What do you guys think about very well what you do? I mean, I imagine you guys have families that hold a business, and you know how hard it is, especially through COVID and the prices, gas prices, and everything else that's happening in the state. And it's not easy being a small business owner. He's a good person. I've known him for years. He's the kind of person you want in the city. Cái này có thể quay gần để mọi người nhìn cái bản mặt của cha Trí Thuận là thị trưởng thằng ngồi cạnh là Phan Trí Nguyễn là phó thị trưởng và cái con Ami Phan Quét nữa. Nhanh đi quay cho quý vị coi cái con quỷ gì đó là nó sao nhất trong Everyone else has said to you guys that, no, you should give him a chance. Expand his permit. Think about what you're doing, how you're affecting the small business. The message you're sending to other businesses in the city. I'm just here to support my friend and his family, and I hope you guys make the right decision. That's it. Thank you. Là bộ sậu của ba nó nói thay dê nghe gió để được thắng cử ra ngoài. Ami Phan Quét mà xuống nguyên bộ cái gì tại nó thay dê gió về lý lịch của nó. Nơi nó sinh sống không phải thành phố Westminster mà ở đi tranh cử. Nhiệm kỳ này 2 năm hay 4 năm? Hình như 2 năm rồi. 2 năm, nó phải 4 năm, tổng thống mới 4 năm. 2 năm mà chứ phải 4 năm, tổng thống mới 4 năm, còn mấy quỹ thì có 2 năm. Warlords and small volcanoes. And I continue to communicate with my friends here who are supportive of Trời ơi, nếu mà em sợ em đâu có tới đây. Trong cái hội trường hay là family là trẻ như cái gì. On the extreme side, it means something went very wrong in your processes. And that probably means pay attention even closer. I know that you guys are get that. Miscommunications happen inside and outside of business. Sometimes the right hand isn't speaking to the left hand that's in charge of proper ethics. The good news is the miscommunication can be resolved right here, right now. I think with the vote. I'm not saying nó đâu cần hiểu đâu, nếu nó hiểu được người dân it's the opportunity to reassure the ta community phản biện như that vậy. you are in direct Mấy cái này support nó không cần hiểu người dân mà đặc biệt là of them and the American dream. Financial independence quý vị is nhìn a cái huge mặt của part cái ông thị trưởng Charlie Trí Thuận này thấy gớm mũi vậy. From a business perspective, if the city wants to make adjustments on how they do business and their business models, that's perfectly fine. Do it with small businesses and small businesses in mind, not behind or behind. Thank you. Em đang ngồi đối diện với nó tại vì trước em là không có ghế là cái trống. Good evening. I am Madeline Luong. I'm only 11 and I'm still here to ask to please extend my dad's permit. This billboard is most Đây là hai đứa con gái của chủ doanh nghiệp á, đang xin gia hạn cái permit. Cảm động 11 tuổi lên xin giấy phép cho ba mẹ nó quý vị. If I may, could I ask you to retain that until the last person, because this is a time for the public to comment. The next speaker is Rome. Ủa, không có tiếng không gì. Ủa, quý vị có nghe tiếng không? Sao có chị nào nói không nghe tiếng vậy? I've been a resident of Orange County for over 25 years. Good friend of Jackal along with his family. Tất cả những người áo trắng nãy giờ lên nói đều là một đề tài, đó là cái small business, là có nghĩa là doanh nghiệp kinh doanh nhỏ của gia đình người ta bị thằng chó ra ngoài và Charlie Trí Nguyễn không cấp giấy phép kinh doanh nữa, và không gia hạn giấy phép kinh doanh nữa. Và
coi như là mấy người này người ta không lót đường cho tụi nó, You bây guys giờ mới know dạy that không their tốt nữa. family business because Gia đình người ta it's đang not làm just rất là được affecting rất là nhiều năm rồi. their family, Đại loại but là như vậy. relationships like ours. If something was to Người happen lên to giải their thích family, vậy thôi chứ who knows what happens to their own home? And họ chất vấn tại as being a sao lại resident lúc of thấy Huntington con Beach, coming to Westminster, being a patron, eating here, shopping here, knowing that small businesses is the fabric of the community. And with businesses like this disappearing, it's just a bigger landscape of what's happening on Westminster. I beg you guys to make the right decision and keep the family business going so that way everyone's just happy and everything just goes smoothly. Dạ, quý vị thấy không, lần đầu tiên trong lịch sử của thành phố mà ai là bị phản biện, bị xí vả. Phim dài quý vị nhé. Đừng bỏ đường like ở đây có một chút xíu nữa là có anh Chén Gió, anh Mai Bóng Tàu lên phỉ vả tụi nó nữa. I want to say how much I appreciate the number of attendees that we have tonight. And I want to make sure that my comments are recorded so that anyone that watches on Zoom knows what I'm saying, and also that this, when it's uploaded to YouTube, my comments are on there as well. You live. Council, if you respond back to someone, if you could do it respectfully, that would be great, not raise your voice. And if you could also pay attention to the speaker, that would be fabulous also. So 5.1, yes, street improvement on 22nd and 23rd, absolutely. 5.2, officers. Yes, we need more officers. Our guys are stretched out to oblivion. My car got broken into on Sunday night. Thankfully, I have a good relationship with some of the police officers, and hopefully they're going to patrol a little bit longer, or a little bit more than what they have been. A number of my neighbors have also been broken into in my neighborhood. I'm over by Liberty Park. We don't report it. They just get frustrated. 5.3, we've been through this before. We don't need a mayor office back in the city. Is that 5.3? 6.1 is the mayor office. I apologize. We don't need that back in the city hall, and we don't need staff to be perceived as intimidated. 6.2, public speaking. Dạ, một chút xíu anh Mai là Chém Gió lịch sử thằng năm qua quý vị. Mục tiêu của tụi này là xử thằng năm qua chứ không phải xử ai. I've had to cut some things out that I wanted to say tonight. Not cool. Meeting time. I get off work 5:30, 6 o'clock. I can't be here at 6 o'clock. The meeting needs to stay at 7. You need to stay on track. You need to do your business. And if it goes until 10, 11, 12, 1 o'clock in the morning, you signed up for that, and you need to stick with it. I don't like the meetings to go late at night. Lastly, we are $3 million short the first quarter of this year in income. If we lose businesses, we're not going to have income. Thank you. Thị trưởng này có thì chủ nhiệm không ở đâu lên nữa. Gia đình LIêN family này lên đông ghê luôn. Council members, my name is Phil Braun. I'm a small business owner. I'm here today because I'm a good friend of Jacko, and I want to support. Now, one of the things I have here that I wish the mayor could see, this is a permit from Irvine. That's where I have one of my companies. I was out because I had surgery. The permit was not going to get extended. Okay. They went so far as to help me out, do everything over the phone, and waive the late fee. This way my business can be retained in Irvine. This is what you're competing against, right? Doing things like this to turn away small business owners is not going to bring you more revenue.
He's gonna make walk out and go to other cities, like Irvine. So that's something to think about. One of the other things I wanted to do is I wanted to read you the definition of community. Because the reality is, at the end of the day, this is either a community or a town. It's up to everybody here. Community is a group of people living in the same place or having a particular characteristic in common. A feeling of fellowship with others as a result of sharing common attitudes, interests, and goals. Now, the reason I think that is important is because I think you can see tonight, everybody has one thing in common here. We aren't wearing these shirts because they're trendy, because they're fashionable. It's to make a statement. We all stand together. So I hope when you look out at this, you realize what this community is standing for. And I do want you to realize these are the people that decided to show up tonight because you don't have a large location for us. There's a much, much larger group in this community that will stand up for this family. So I do hope that you do what is right. You stand by small businesses. You stand by people in the community that want to see the community succeed. And I hope that we can all grow together, because that's really the goal at the end of the day. Thank you. Good evening, I'm Jessica Lostenow. I'm a resident of District 1, and I'm here to discuss 3 agenda items. And I think I understand the motivation behind agenda items 5.3, 6.2, and 6.3. The goal is to make those meetings, all meetings, more efficient and less contentious. And I agree with the need for these meetings to be more productive and more concise. But my concern is that the new policies you're looking at really don't get to the heart of the problem. A better way to manage the amount of time consumed by public comments would be to communicate with the public when we reach out to you. By really listening, and not just hearing, but listening to the concerns of the residents, you're going to cut down on the amount of people that are here at the podium. If you're responsive to your constituents, then you're going to get their cooperation instead of their anger. And if the meetings are dragging on to all hours of the night, start the meetings on time. Yeah. This meeting was delayed. The last meeting was delayed by almost an hour. And really, honestly, for the last year, almost all of the meetings have started late. So that seems pretty simple. Bạn mà nói tại sao cái cuộc họp không có làm đúng giờ mà bị trễ vậy? Mà lại cắt cái giờ của người dân phát biểu. By reading the agenda carefully and speaking with staff and your residents before the meeting, and then thinking about your goals. My biggest concern, though, is the proposal to require 2 council members to agree to place an item on the agenda. It would be short-sighted to think that this policy won't affect you individually, because right now you have an ally and that person will always agree with you to put something on the agenda. If you've been watching these meetings for the last 4 years at least, you've seen alliances shift. You've seen majorities shift. Who's to say that maybe someday you want to bring something forward for your constituents, but you can't even find one person to agree with you to put it on the agenda? How are you going to respond to your constituents who elected you to bring their ideas forward here at the dais? The leaders of each district need to represent their residents. And if that means that they alone place something on the agenda, so be it. Really, items 5.3 and 6.3, they look like obstructionism. They look like a way to silence people. And one more thing, it's a new year, a time for, I'm sorry. Bạn thấy biển New Grand Top Tier. Is comment followed by Chuyên. Quý vị, anh Lâm Nguyên lên nói. Lâm Nguyên quý vị. Trước hết xin kính chào Hội đồng thành phố Westminster. First of all, I would like to say hello to the
Council of the City of Westminster. Trước hết tôi muốn nói là ông Nam Quang là một cái người, là Nam Quang Nguyễn là một người không xứng đáng làm nghị viên ở đây và phó thị trưởng ở đây. Nam Quang Nguyễn doesn't deserve Chúng ngồi nghe để chửi thôi. Vì đây Vice Mayor and also a city Quý council vị khúc này member. vui nè, tới người Việt mình nói quyền sai đừng vui. Bởi vì ông là cái người không có đạo đức, chĩa súng vô đầu vợ của ông. Is it a fact, evidence? I don't want you to personal attack. If you have the evidence, then show it. We have a fact. No. We have the No. fact. If you don't have the evidence today, please go ahead and address the council. The council can. I send you PDF. How do you want how do you want it? Please, it's time for the council to do business, please. I send you PDF, man. Ông thị trưởng ơi, tại sao ông nhà báo Nguyễn Phương Hùng đã gửi cho cái đó rồi 151 trang mà ông không biết? Mr. Mayor, Mr. Ong Nguyen had already sent you 151 pages of that document, and now you say that you don't know about that case. I received none. You're not supposed to comment. Rồi tôi sẽ gửi cho tiếp. Dan sent it to you. He doesn't read English. Một lần nữa, và ông Nguyễn Mạnh Trí. Once again, Mr. John Chuyên. Ông mới vô làm thị trưởng có 20 phút mà ông đã không có tác phong một cái con người muốn đuổi những người cư dân không cho nói. You have been the mayor for 30 minutes, and you have done things unbecoming a mayor. You have tried to silence the residents. Kính thưa quý vị, kính thưa quý cử tri, người Việt cũng như người bản xứ và người Mễ và cũng như quý vị ở đây, chúng ta phải cẩn thận. Please address the council, please. Là tôi yêu cầu ông Nam Quang và ông Nguyễn Mạnh Trí phải từ chức. Tôi không đồng ý và tôi sẽ cùng với ông Nguyễn Phương Hùng, ông Hùng Nguyễn sẽ đưa đơn ra tòa. Tôi sẽ là người đứng tên cùng với ông Hùng Nguyễn. Thank you. I'm going to ask that Mayor John Chuyên and Vice Mayor Nam Quang Nguyen resign from the council. And if you don't do that, I and Mr. Ong Nguyen will file a lawsuit, and I will be named plaintiff on that lawsuit. Một lần nữa tôi cảm ơn quý vị đã lắng nghe tiếng nói của tôi. Once again, thank you everyone for listening. Chúc quý vị một ngày vui vẻ và ngủ ngon. Bye bye. Thank you. Mayor doesn't read English. I know. He liar. Followed by Cindy. Ok, đấy. Bye. Rồi, ông xã cho mình. Dạ, ông xã cho mình lên chém gió lên quý vị ủng hộ share livestream. I'm myself U.S. Senator. I'm here to represent 2,000 people in the state. Try to recall Nam Quang Nguyễn and Charlie Chi Nguyễn because he had YouTube. Actually, he invented a YouTube. Actually, he runs a show, a YouTube channel with his partner named Viet Di Tru, who's been calling names of my wife, calling me my name, and I'm a U.S. soldier, and calling me a communist soldier. And he was there. He didn't say anything. He didn't say anything to his partner. Hey, that's inappropriate to say to a U.S. soldier. As I served in the United States for 8 years, I recognize I don't deserve to call as. Please address your comments to the council. Well, the goal here is for you to communicate to the council. The public will hear you, but you should address it. Well, yeah, that's the way I talk to them. And as a military member, we
know how to show up on time, right? You serve the same for United States Open. You know how to show up on time. You guys don't. And first of all, when I heard that you yourself make the rule that from 5 minutes to 3 minutes, you should review all the speakers in the house. How many speakers in the house first before you make a judgment? Yeah. Good job, anh. Yep. Okay. So, and another thing is, I sat there and I looked at each of you guys how to listen to the speakers. You swing your chair all the time. You don't even pay attention to the speakers. You swing your chair left and right. That to me, you work with Respect the and you speaker. deserve to be a mayor. Yes, exactly. Oh! Good job. Good job, honey. Yes, good job. I love you. Yes, my honey. Chào. Thả tiêu chảnh, phục hồi tinh thần. My turn, that's him. Yeah, Mai Vũng Tàu. Yes. Yeah, Mai Vũng Tàu cái gì? Tên. Good evening, everyone. You know, when I first came to US, the first thing I learned myself is nail, say nail. Ok, hai ông nào nói gì đây? Nail, you know, I don't know how to say it. Something unbelievable happened. The bad guy go become the leader. I mean, not what. Một người rất là xấu mà trở thành một người phó trưởng. But unfortunately, I hang out with a bad guy. He and his partner insulted me myself, my family, my dad, my mom passed away. You know the big. Nam Quang và Viet Di Dũng đã mạ lị và vu khống tôi và gia đình tôi, và ngay bản thân người mẹ đã mất của tôi lên những clip để mạ lị. Here's the other thing. Today, I got to keep my mouth shut. And I met him in the restaurant. Today with my wife. You know what? I don't know he directly or indirectly. He sent a message to threaten me. Today I'm standing here and prove you're wrong. You cannot threaten me. My wife. I'm ready. Any game you like. I'm ready for it. You have to accept yourself. You need to step down. You lost your wife. You lost control. You lost everything. You're the failed guy. You lost your beautiful wife. You really good control of her. I'm just happy with that. I run business. I'm engineer. I have beautiful wife. And you say I'm a bad guy, and you prove Mr. Chi. You support him. Can you name anything, one thing good about him? I don't think you can. I'm not attacking. Ông Trác Lê Chuyên Nguyện, ông nói ông ủng hộ cho Nam Quang thì ông thấy được những cái điểm nào tốt của Nam Quang? Restraint order, didn't pay tax, tickets. You know what? Look, everything is done. Everything is done. He insulted myself, my mom, my kid. His partner called my wife hooker, and he saw all that. Right, right here. That everyone lied. You know what? I sued your partner. I won the case. But his partner. Nam Quang thư kiện người bạn của bạn Viet Di Dũng. You talk shit about my wife in the restaurant. Yeah. You understand? Yeah. Yes. You wrong. I understand. Now, when it's 40-year-old, the commission man, I'm still not afraid. How can I say that to you? I speak what happened to people, not myself. But you need to step up. Or I put the name of my complaint. I will sue you. I know you don't have money, but you have to pay for it. Community work. Respect yourself. Respect your family. Step down. Don't let people remove you. Be monster. Be the man. You told me you're the man. I play game for the good enough. Nếu có làm tự trọng thì hãy từ chức đi. Good work, man. Good job. Yes. Yeah, just briefly make a statement there. I allowed you to continue with that, but I just want to say, when you're making a comment, try to relate it to, you know, if you're criticizing the public officials, that's fine, but it should relate to their fitness to perform duty or something along those lines. Try to avoid things that are purely private and have nothing to do with the city council and what they can do.
keep it focused. We did allow you to speak, but if it's related to their ability to perform in office, that's valid. So I just want to make sure that's clear to the public. We're going to try to avoid just purely private matters that have nothing to do with city business. Okay, go to Thank you, City Attorney. Can you 1 minute? I'm sorry, no. Please, next speaker, please. The next speaker is Terry Raines, followed by James. Go, Terry. Good evening, Terry Raines, Westminster Watchdog. Items 6.2 and 6.3. Our two new council members started bitching about the length of the council meetings at their very first meeting. Listen, if you can't commit 5 to 8 hours twice a month to do your friggin' job, then resign now and don't run for public office ever again. As the new Gang of Three's mouthpiece, Amy West, a solution is to drastically reduce our time to speak by 40% and limit meetings to just 4 hours. Really rich coming from you, Amy. You talk the talk about supporting freedom, our constitution, and fighting against communism, but you sure as hell don't want to Amy, cô nói là về tự do ngôn luận, tự do mà sao cô? Mà cô từ chối trả lời những câu hỏi của câu nói của người cư dân. Amy, you are the reason the last meeting ran so late. You held everything up because there weren't enough seats for your late arriving 20-plus member posse, forcing members, the people who had arrived very early to get seats first come first served, to be thrown out in the cold. You really do come across as an arrogant dimwit. I don't just complain though, I offer real solutions. Number 1, 3 minutes per speaker at the beginning of the meeting, plus 2 or 3 minutes per speaker per agenda item later when each item is considered. 2, let each speaker decide by indicating on the green slip if they want to speak on non-agenda and agenda items in those first 3 minutes, or if they want to speak only on non-agenda items, and then speak on agenda items later when each one is considered. If someone speaks on agenda items at the beginning, they cannot speak on the same ones later. This will cut total public comment time substantially, including double time for translation, and it will not force residents to stay late just to speak on one agenda item. Perfect compromise and easy peasy to implement. Heck, I'll even redesign the speaker's list. Oh, and don't worry, I'm probably the only resident that speaks on multiple agenda items and stays until the bitter end of every meeting. A regular meeting start time of 6 p.m. might be okay, but the end time absent vote to extend should remain at midnight. Council, please approve my suggestions or make no changes at all. Item 5.3, we already know the history. The Gang of Three back in 2019 put a policy in place that the majority had to approve agenda items, which incensed everybody. Then it was reversed in 2021. Has there been any problems? No. Council members are now elected by district and should be able to add items relative to their district or that their constituents want. Other council members may not understand the need for those items because they live and represent other parts of the city. Councilmember West, you want to eliminate frivolous items that paralyze government? Well, you can start with this one. Do you know what serial meetings are under the Brown Act? This would force council members to shop their proposed items to other council members, which could lead to violations. Amy, aren't you about freedom? Yeah, so give other council members the freedom to do their job and butt the hell out. Vote no on this item. And my comment time is run out, but Charlie is on the Vietnamese media telling everybody it is per person and not per household for the gift program and a bunch of other stuff. He also said it would be reactivated tonight without knowing what the votes are. The next speaker. Woo, yeah. Good work. Dear Mayor, Nguyen, and members of City Council, my name is James Bond, and unlike QUΙNG 007, I don't have a license to kill. Sao? But I do have a license. Giác ngày hôm đầu mới lên phát biểu sao? Không thích mọi người không? Thích. Đủ. Nó emotion đó. And my family have been doing business là dạy chơi thắng lại không thôi. Đúng rồi. Chơi không chích trình. Chơi cái mặt lấy chích trình không? Chơi xong. Great city in Westminster. And that is Mang thầy tạ đội lên đầu. Còn anh cho đẹp trai quá mình. Đẹp trai. Năm quay đi thầy tạ thành lên. Going on votes to come to America because of the small business American dream. And the decision to drive Jacko's business out of Westminster is unconscionable.
and that's set a bad precedent, for our city. I would like, for Mr. Mayor and members of City Council to encourage you to come to an amicable solution, and that, then push small business out of the city. Please extend the permit to the Jacob's family and let them operate. Thank you. Anh phát bùi lên. Good evening, council members, city staff, ladies and gentlemen. It's been a while since I've been back to these chambers, probably more than a year. Today, I'm simply moved, overwhelmingly respectful of so many people from all parts of life, from so many races, so many ages, come here in support of the LIêN family. I'm new to this issue, but listening to that speech, I'm very concerned. That's what moved me to fill out a card and come here to speak. I was hoping that I heard Mr. LIêN incorrectly, but I'm afraid I was correct when I listened to his statement that the city somehow delaying or probably is trying to delay his or cancel his permit because the city is trying to get into this business themselves, or perhaps maybe because you guys want to give it to someone else that is more important than this small family that have been doing this billboard since 2011. It is wrong for the city to get into business and compete with residents and other businesses. Yes. I have never seen any city doing that. Tôi chưa bao giờ thấy một thành phố nào mà làm vậy. Not in nearby city. So I strongly urge you to not rescind its license to operate a billboard. You might open a can of worms, and you might invite ACLU to jump in and help them. So be careful about your actions. Yes. Yes. It's also wrong for the city. Now, we've been wrong for doing this in the past. When the city itself organized the tech parade, you see in Pasadena, the city of Pasadena never themselves organized the Rose Parade. It's being done by a foundation. The Rose Parade Foundation has nothing to do with the city of Pasadena. In Garden Grove, Ông Phát Bùi nói về buổi diễu hành thì được tổ chức bởi những người thành lập chứ không phải được tổ chức bởi thành phố. we are not in the business. The city is not in the business of organizing those events themselves because they are. Thành phố không có quyền tổ chức những sự kiện như vậy. As a public entity, you are limited in your what you can do, what you can do. Yeah. Good evening, Mayor, City Council. I'm here on a personal note that I know the LIêN family. I want to support them after hearing their story. My profession is an acquisition, primarily in staffing. So I traveled through 50 states. Not a single city I've seen where the city actually forced small business to take out a sign so a city can do their own entity index. Something was grand copying. It doesn't happen. I don't see it happen. That's not a personal note. Great family. I know LIêN's dad, his wife, great friends. We ride all this together. We hang out together. Are they professional? I also know what's called business in the city of Westminster.
If the city is competing with small businesses, what is that like for us to do? And Mr. Lin is not asking you to open a room for your backyard or, you know, own $1 million. He's asking you to make that permanent. First and foremost, Ms. West, you said you always have time to talk to the public, talk to the businesses, talk to people. Maybe the works that you guys can see council there, that maybe the purpose is not somewhere in the process, right? But it's a great way to start. Right? You're here willing to listen to us. We can vote for you. You serve the public. You know, just like the veterans here, I have served 6.5 years in the United States Navy. So I understand that I appreciate your service. But again, the city should not be in the business competing with small businesses, especially small businesses. You know, if you look beyond that doors of business, you have life, just like your own. You have family. You don't want people to live in when you get table, you know, you want to then you out and do stuff. That's exactly the same thing that the city is doing to this family right here by not approving a permit. Nothing more, nothing less. Thank you. Is Candy? Skip. We will move on to Zoom speakers at this time. The first speaker is Travis Allen. Please unmute yourself and you may begin. Travis Allen, please unmute yourself. Okay, we'll continue to the next one. The next one is Joey Boyd. Are we totally 100%? She lowered her hand. And the next speaker, actually Travis Allen, are you able to unmute yourself and begin speaking? They're unable to unmute? Okay, just a moment, please. Let's try another speaker and otherwise we may be having difficulties here. Amy Walsh. Can you please unmute yourself and begin speaking? Can you hear me? Yes, please go ahead. So much to unpack. I saw the timer thing. Do I actually have 5 minutes or do I only have 3? I want to clarify that before I start. You have 3 minutes. Oh, okay. Is there any way that we can see the timer? Just a moment, please. Ngày này phát biểu qua giúp các bạn. Thank you everyone for your patience. Okay, we have you back on 3 minutes. Okay, thank you. I just wanted to make sure. Thank you. Well, I want to start out with, you
you know, and I can't believe that we're doing, the council agreed to do from 5 minutes to 3 minutes. I understand that there's a lot of speakers there that wish to speak on a certain item. When I was on school board, and we've done it at the city council level too, not just the school board, when there were a certain amount of people for a specific item, that item can be reduced to a smaller time to make sure that everybody is allowed to speak. But if there are other people that are speaking about something different, generally those get the same amount of time. So maybe look at that next time instead of just doing a blanket statement. I have a lot of other things to talk about tonight. However, the one thing that I'm going to talk about is the fact that when I logged into a Zoom meeting, expecting to see, you know, the flag salute and whatnot, instead I got to play city council for a few minutes and sit in closed session while they discussed an item. And I would say that they're lucky that I'm a good person, and I messaged one of the council members to say, hey, just an FYI, in the meantime, there were other people on that Zoom with me, and in that meantime, they were talking about a billboard, which now I know what billboard they were talking about. I would like to say that at this point, with a fair amount of us on Zoom that accidentally got to see part of closed session tonight and hear about what you guys are talking about in regards to said billboard, it might be a good idea to bring that to the forefront tonight, and let's take care of that for this family and get that squared away. I think that's a vital importance. And that's all I have to say. I'm sure other people will say more, but that's what I'm saying. That's all. Thanks. On Zoom is David. Please unmute yourself and you may begin. Okay, I'm here. Go ahead, please. Thank you. I am here to support the Long family, like so many others. It does appear that the council has much bigger issues to deal with. And I've known this family for several years. I've worked side by side with Jacko on several projects. Watched him work to support his family. When my family had an opportunity to take a cancer survivor and his family to Disneyland, we asked for help, and Jacko and his family volunteered to help immediately. You've got a good family, you have a good person in your community. I'm a business owner, Air Force veteran, 8 years, and have owned business for 40 years. And it's very difficult to run a business. It's very difficult to take care of your family with your own sweat. And when you're good at what you do, it succeeds. But when outside forces intervene that, through no fault of your own, threaten to destroy what you built, it gets to be pretty desperate. You guys seem to have a simple choice in front of you, and that is to quietly extend that permit or bring it to the council for a vote. Not a difficult choice, not a difficult decision. You need to step up and do the right thing. Thank you. Travis, please try to unmute yourself. Yes, hello, this is Travis Allen. Okay, we can hear you. Thank you. Please begin. Fantastic. Well, I'm not sure why the camera's not working. I am addressing you in a suit, so thank you very much, Westminster City Council.
It's great seeing you all again. I got involved in this issue about the Luong family billboard because I had heard that, you know, Jacko Luong has been a very great friend of mine for a long time, but he is a small business in the city of Westminster. And he came to me and he said, look, I have this real issue, I have a real problem. I've been trying to extend my billboard permit since 2018. I want to get a big digital billboard. My funding's already in place. I know the city wants to do this, but literally, I think the city staff is trying to run me out of business. And I said, you know, wait a second, that doesn't sound right. He said, no, look, I have proof. And so he sent me a video of city council meeting on 6/8/22 when city staff addressed the council, and it said on live public camera, that is now recorded, specifically that staff specifically was looking to get rid of Mr. Luong's billboard on his private property on the CubeSmart parking lot. So verbatim, according to the assistant city manager at the time, they could cut a deal with a different operator on that same piece of private property. So on the 6/8/22 city council meeting, city staff explicitly was stating they were trying to run this particular small business out of Westminster. When I saw that, I was infuriated. As you know, I was your state assemblyman for 6 years, from 2012 to 2018. And when I was in Sacramento and across the state of California, I always fought for small businesses. I always fought for the little guy. I would also fight for big business. But the point here is that if we don't protect our small businesses, they're the lifeblood of our community. And what's happening in the city of Westminster, after I dug deep into this issue, and I've spoken to many of the city council members privately about this as well as everyone that I can think of in the entire community, what's happening is city staff has stonewalled Mr. Luong because the city staff is trying to monopolize the billboard business in Westminster. And this is coming simply because the city of Fountain Valley apparently inked a deal for $500,000 of revenue share for them. So I know Westminster has some money problems. City staff apparently came up with this great idea to run out, drive out the other businesses in the billboard industry so the city could get a monopoly. Now, subsequent to the 6/8/22 meeting, apparently city staff has upped its rhetoric because as I hear the new words that are coming out about various sources, the city now wants to only have digital billboards on city land, which would mean the city has a complete monopoly in this business. And not only is this driving out Mr. Luong's business, but it would drive out the other operators as well, essentially saying that the city has found what it believes to be a lucrative niche that it can monopolize. Let me tell you something. If you know anything about me and what I stood for and how I represent all the residents of Westminster, it was very simple. We need to stand up for business and not for Your time's up, sir. The next speaker is Roger Lindgren. Please unmute yourself and your name. Thank you. Can you hear me okay? Yes, please go ahead. All right. Well, Mr. Allen, thanks for your comments. Anyways, I'm going to get to mine. Good evening, my name is Roger Syndrome, in Westminster. Tonight is a great example of this great community. Wow, great people, great friends here tonight. Thanks for being here tonight, supporting your friends and their business. Let's see if I can get my points across in 3 minutes. I doubt it, but let's see. First, we can see that Amy West still hasn't done her profession the way she's acting tonight. Wow. Hôm nay là hai người nói nghe rất là may cho Vũng Tàu và Chí Lâm á, có Chí Lâm nói quá hay luôn. Không ngờ Chí Lâm nói hay quá. Ủa cái hình của Nam Quang chưa lên hả? Kìa chị. Đây. Đây cô. Dạ. Chửi, đây hai người này chửi gì? Đây. Không chửi nhưng nói sự thật không phải à? Dạ đúng rồi. Dạ con rành quá, cảm ơn cô. Đúng rồi.
Xin sẻ cho cô ạ. Dạ. Cảm ơn cô. Mình hiểu là cô nói gì rồi, nhưng mà giả bộ mình Trời cô nói gì? Trời ơi, chơi tôi nữa. Nói chơi nhưng mà khen hát đồng minh nhau. Không có đồng minh nhau, Không đồng minh. Không biết. Không, cái nào đúng em nói, đúng rồi. Đúng rồi, đồng tư tưởng khen. Hôm nay làm nhiều người hay quá trời đó. Anh này cũng hay nè. Lâm Nguyên nữa, Lâm Nguyên cũng hay. Lâm Nguyên cũng hay. Lâm Nguyên cũng hay nhưng mà nội dung không có mới nên là phải có người mới. Ok, lần tới á là mai chúng ta sẽ phải đi bê với thằng luật sư đó. Nhưng mà anh phát bùi ra là hỏi về cái vụ Tết đó, nãy anh vụ Bray á, thấy Bray á. Thấy rằng hôm nay là có nghĩa là hôm nay thằng Nguyễn Mạnh Chí là nó sợ, nó nói láo, bởi vì cái giấy tờ đó là 151 trang đó là do ông nhà báo Nguyễn Phương Hùng có nộp lên thành phố, đúng không nhà báo? Đó. Mà là coi như là hắn ta nói là hắn ta not receive là tất nhiên là không có nhận. Anh gửi bằng mail hay email? Gửi ngay thành phố luôn. Ở thành phố luôn. Đằng sau anh gửi, anh phải gửi có thử certify á. Em nhận được mà tại sao nó không nhận được? Email có CC cho em nhận được. Email hả? Email em CC nhận cho em nhận được. Okay, next time here you ask. Next time you ask. Can meet Mr. Chi, right? Bữa nay anh Vũng Tàu, mai Vũng Tàu giỏi không quý vị? Trời ơi. Lên đồ là đến đúng chỗ. Tối lên đồ là với hai anh em đúng rồi. Hồi nãy chém gió chuẩn bị nhiều lắm nhưng mà lên chẳng quên hết trơn rồi. Mới thích cái đầu quay you nói với khán giả luôn. Ai mà được. Exactly. Nhưng mà bữa nay là chém gió nói rất là hay. Bữa nay chém gió tuyệt vời luôn. Không mày kìa đuôi hoài. Nhưng mà hồi nãy vậy mà thằng Nguyễn Tiến Dũng nó nói bố láo bố liếu, nó dám nói người ta là bộ đội gì? Bộ đội Mỹ hả? Bộ đội Hoa Kỳ hả? Bộ đội anh bộ đội nó kêu là communist soldier. Nhưng mà anh quên nói là cái thằng cha Lý Chí Nguyễn ông nói là ông có 2 cái bằng đại học. Trời ơi, ta có bằng đại học ta chỉ luôn ra rồi, nhưng mà nếu mà ông nói đi tới cái chỗ trường đại học mà để lấy không có ai cho. Làm sao mà lấy cái bằng đại học của người khác được? Vô lý. Bởi vì nó không có. Nó không có. Okay, next time you act like this way. Mấy người này là phục vụ dân, right? Cao show mấy dân phục vụ dân, right? So they test same thing. You go restaurant, cái waiter được phục vụ mình. Anh ơi cho em một chói tương đỏ. Go get it over there. Go get it yourself. Yeah. So what a waster though. You should ask the same question. You là người phục vụ cộng đồng. We are asking to clarify about yourself. Mà anh có cơ hội anh chúng mình là người tốt. Nhưng mà go get it. Em không thích cái này nè, em không thích cái ông cha Lý Chí Nguyễn ông nói là từ 5 phút đến 3 phút thì người ta vote đúng không? Ông cũng vote nữa, ông không được vote. Anh hiểu không? Ông ra điều kiện, ông không được vote. Ông vote. Ông tự vote cho mình luôn. Đúng rồi. Đúng không? Vậy có nghĩa là Lâm Nguyên đã thường nói rồi. Đó là những cái tên này là những cái tên lưu manh giải danh trí thức. Đúng rồi. Đúng không? Đúng. Lưu manh giải danh trí thức. Hai từ ngữ để lợi đâu. Cái đó we cannot say that's the law. That's the law. Không có lo. No, law allow them for no, ai em Ủa mà tại sao từ 5 phút cái nói chuyện còn 3 phút? Nó sợ chứ Nguyễn Phương Hùng nói nhiều cái gì sợ. Tại thấy Nguyễn Phương Hùng lên cái bịt miệng lại. Tôi tội nghiệp cho Nguyễn Phương Hùng tự bịt miệng lại. Okay. Nhưng mà next time he nói about personal attack. Okay, when you talk personal, I'm not going to talk about who you go to bed with. I'm not talking about in your business, man. That's the point. Ok, thôi chắc là bye quý vị đi, tại giờ là lấy 2 tiếng mấy rồi, bye bye mọi người đi. Anh Mai bye đi. Bye đi. Coi như là Happy New Year cả nhà. Happy New Year. Rất sẽ Chúc cố quý vị gắng một ngày vui vẻ và hạnh phúc như người thân yêu. Cố gắng hết sức. Bye bye cả nhà nha. Cảm ơn cả nhà. Tốt em. Chào phút này nha, nhớ share kênh. Khi anh là public figure, yeah, we have the right to attack. Hẹn hò con xa. Not violent. I mean talk about verbally. Nhưng mà anh hiểu không? Em nói tức là nó không có gì để nó nói mình hết. Mà giờ nó nói tức là nó bắt bẻ mình là tại sao là nói chuyện mà không nhìn vô mặt mấy ca sổ mà nhìn đâu cái mình chứ. Tôi nhìn đâu tôi nhìn chứ. Không lẽ đứng im mà ngồi dòm tại sao lại tin mày hả? Mà tại sao cái Lý Chí Nguyễn không ngồi yên ở dòm mình mà nó quay ra quay lại vậy? Tại sao không có dòm nhìn mày? That's why it's fair, right? Yeah. Trúng cái Nguyễn Phương Hùng.
Quang ông phát biểu nhiều tháng trước, nhưng mà tôi lại không ngờ là chưa hôm nay có người nói rằng ông Nam Quang lại tiếp tục dùng những cái tiếng Đan Mạch, tiếng DM để chửi bới và chửi rất nhiều lần, lặp đi lặp lại ở một nhà hàng nơi công cộng. Thì tôi thấy rằng cái hành động đó của ông là chứng tỏ rằng ông đã không hề thay đổi. Tôi hy vọng là sau cái cuộc tranh cử vừa rồi, khi ông trở thành nghị viên thì ông sẽ là một con người mới, đàng hoàng hơn. Dĩ nhiên ai cũng có những cái lúc mà mình nóng, mình khuyết điểm, nhưng mà để mà lên tiếng liên tục chửi hết người đánh người kia mà liên tục trong nhiều phút như vậy thì đó là cái điều không thể chấp nhận được với anh. Ngoài ra tôi đến đây thì tôi lại thấy được một cái việc khác, đáng lẽ tôi không lên phát biểu, tôi chỉ đến để mà lắng nghe và quan sát. Và nếu mà có những cái lời lẽ gì mà nhục mạ tôi đó thì lúc đó tôi mới lên tiếng. Tuy nhiên khi tôi đến đây thì tôi lại nghe được, tôi rất là ngạc nhiên là trong cái hội trường của hội đồng thành phố Westminster đã có rất đông người, Mỹ đen có, Mỹ trắng có, Mễ có, người lớn có, người trẻ có, người phụ nữ có, người nam nhân có. Và họ liên tục, và họ rất nhiều người trong đây, gần như phải nói là đến cả mấy chục người mặc cái áo t-shirt có cái hàng chữ là Save the Lương Family. Tôi rất ngạc nhiên, tôi không hiểu chuyện gì mà tại sao rất đông người Mỹ, người bản xứ, họ đã đến đây là họ lại ủng hộ cho một gia đình họ Lương. Thì khi mà nghe những cái người này hết người này kia lên phát biểu thì tôi mới vỡ lẽ ra rằng thành phố Westminster trong năm 2022 đã làm khó dễ gia đình ông Lương. Và hai vợ chồng này có một cái business, có một cái cơ sở thương mại là quảng cáo cái bảng billboard ở trong cái sân vườn nhà ông. Họ đã có cái giấy phép hoạt động từ năm 2011. Tuy nhiên đến năm 2022, sau 10 năm thì họ phải xin renew, tức là xin tiếp tục cái giấy phép của mình. Thì thành phố đã làm áp lực và không cho họ, và nó kéo dài từ tháng 6 năm 2022 cho đến giờ. Bà vợ của ta đã đến đây và đã lên tiếng và khóc lóc. Và rất nhiều người Mỹ trắng, Mễ, Mỹ đen vân vân đến để mà bênh vực cho, lên tiếng bênh vực cho gia đình ông Lương. Thì tôi cảm thấy rằng tôi không thể ngồi im được. Và lúc đó tôi đã điền vào cái tờ giấy và tôi lên tôi phát biểu bênh vực cho gia đình ông Lương này. Và có một cái điều ngạc nhiên nữa là có một nhân vật là ông cựu dân biểu từ bang California là ông Travis Allen, một người Mỹ trắng, đã lên tiếng cho biết rằng ông rất ngạc nhiên khi mà gia đình họ Lương này đã đến để mà nhờ ông, năn nỉ ông giúp họ, vì cái vấn đề thành phố Westminster đã tìm cách áp lực để mà giật đi cái business của họ. Thì ông Travis Allen cho biết rằng gia đình ông Lương này đã làm cái billboard này từ 10 năm nay rồi. Bây giờ thành phố muốn lấy lại để đưa cho một người khác. Người khác này là ai? Phải chăng là những cái người trong phe nhóm của họ, cho họ nhiều cái quyền lợi hơn, hoặc là có thể có những chuyện gì khác tôi không biết. Nhưng mà vấn đề chúng ta phải quan trọng đây là họ không có làm gì sai cả. Họ làm cái billboard này liên tục tốt đẹp từ bao nhiêu năm qua. Bây giờ thành phố giải thích cho ông Lương biết rằng chúng tôi muốn lấy lại bởi vì chúng tôi muốn đứng ra để mà coi tất cả mọi cái billboard ở trong thành phố, và cho người nào thì nó được làm, mà không cho người nào thì nó không được làm. Cái điều này là điều sai, và trong cái buổi nói chuyện của tôi ở thành phố, tôi đã nhấn mạnh rằng thành phố, bất cứ một thành phố nào, trong đó có cả thành phố Westminster, không được phép compete, tức là cạnh tranh với lại những cơ sở thương mại hay là những tổ chức bất vụ lợi. Cảm ơn. Có lẽ là chúng ta sẽ hỏi thêm cái vấn đề đó trong thời gian tới. Có ông Mike, xin mời Mike. Chào Lân, lâu quá mới nhận Lân. Hôm nay tôi thấy anh gọi là phát biểu rất là giận dữ vào ông Nam Quang, kể cả là ông chỉ thẳng mặt ông Nam Quang để mà nói. Vì sao vậy ạ? Tôi thứ nhất là anh Lân hay hỏi những câu rất mà thẳng thắn mà straightforward, tức là những về tôi không gọi là ông mà tôi gọi là tên. Cái đó là cái ý kiến của tôi. Tôi gọi tên là bởi vì để trước khi trả lời câu hỏi của anh Lân á, thì để tôi giải thích một cái quá khứ chút xíu thì mấy vị phải hiểu được câu chuyện thế nào. Mai là người rất là bận rộn trong công việc, thì ai cũng vậy thôi, bình thường. Quý vị biết Nam Quang mà rồi đấy, Tiến Dũng chứ, Tiến Dũng đã phỉ bán Mai và gia đình mẹ Mai một năm trời. Mà Nam Quang nói là bạn của Mai Vũng Tàu, mà Nam Quang ngồi kế Tiến Dũng, ủng hộ Tiến Dũng, chửi Mai Vũng Tàu một năm trời. Cái chuyện đó Mai cũng đã bỏ qua rồi. Nhưng mà cái tệ hại xin anh nói rõ là anh Tiến Dũng chửi anh hay là anh Nam Quang chửi anh? Hai đứa chửi chung. Tiến Dũng chửi 10 thì Nam Quang chửi 2, chêm vô, đã khá đồng lõa với nhau. Mà đăng lại những câu chuyện lên livestream xong rồi Nam Quang cắt từng khúc ra đăng lại.
Anh Nam Quang chửi anh về cái việc gì ạ? Về gia đình, không sáng là gia đình, rồi ăn gian, thuế má, rồi đại khái như vậy. Thì giờ Tướng Dũng sửa ra, anh Nam Quang lặp lại và đăng lên lại. Nói chung là đồng đỏ đi. Mà cái chuyện đó thì mình cũng không để ý nhiều, tại vì nhưng mà cái điều mà Mai Vũng Tàu mà tức mà điên rồ nhất á, là cái ngày mẹ Mai mất, Tiến Dũng không chia buồn mà Tiến Dũng còn đem bêu xấu dục mẹ Mai Vũng Tàu mất. Nam Quang người ủng hộ mà để cho quý vị coi luôn. Quay hình cho Tiến Dũng. Nam Quang quay hình lại mà đăng những cái lời dục mạ mẹ Mai Vũng Tàu. Thấy thương không? Đây là bữa trên coi đi. Mu cuồn cuộn hoa vàng tỷ mẹ. Đã đăng trên kênh của Just Network. Đây là cũng là tiếp tay, đúng không? Cái việc trên đời này, cái bất mát lớn nhất trong đời của người là sao? Mất mẹ, mất cha, mất người thân. Mẹ mình nói chung không sinh lão bình thường, mình ai thì cũng nhiều chuyện đó, nhưng mình không ai muốn chuyện xảy ra với mình cả. Chỉ có người quan bất thiếu mới có không vô cảm thôi. Mình không thể. Nam Quang đã đối xử Mai Nam Quang không phải là người khờ người ngu. Nam Quang có đầu óc, có tay, có chân, có trai, có mẹ, đúng không? Anh biết cái cảm giác đau đớn là gì. Đau đớn nhất là đánh vào chỗ đau người ta nhất là cho mất mát người mẹ. Nam đang không chia sẻ mà đấm vào cái tim của Mai, lấy cái kim đâm một cái tim của Mai. Cái đó bị không phải cá nhân của Mai buồn đâu, gia đình mẹ buồn. Ông già mà nói là năm nay gần 90 tuổi, ông buồn, rất là buồn. Anh em phải rất tức giận luôn, rất là tức giận. Anh là một người làm ăn, còn anh Nam Quang là người làm YouTube, thì hai bên có cái vấn đề gì mà để phải là dẫn tới cái chuyện nói như thế? Anh có hỏi rất là hay, tôi đồng ý anh phải rất là hay. Thật ra Nam Quang á là ngày xưa mình đi ủng hộ thống chung. Mai ba với anh Nam Quang như là người YouTuber ngoài đường thôi, thì phỏng vấn mà trả lời thì đừng đồng ý nhau, là mình đồng cảm với nhau là ủng hộ thống chung, thì đừng có cứ đến nhau ngoài chơi vậy thôi. Nhưng cái chuyện xảy ra là khi Nam Quang và Mai Vũng Tàu á bất đồng quan điểm, vấn đề là Mai Vũng Tàu thì là người nghèo, thì thích người nào ủng hộ người nghèo, nhưng bà cũng đi Hằng, cô Hằng đi, có luận cô Hằng á là ủng hộ người nghèo, giúp đỡ người nghèo. Mình tuyên dương việc đó và vạch trần những tên mà ăn gian từ thiện, thì Mai ủng hộ chứ nó cô Hằng là tốt, ngày thanh niên bên mình cô Hằng người tốt, cứ vậy thôi mà Tiến Dũng mà Nam Quang lợi dụng cái đó phản bạn lại lấy Mai. Thực ra ngày xưa Mai cũng là vô danh thủ, nhưng mà từ ngày tổng thống chung thì Mai cũng hơi điên thì cái lấy xe scooter lên đường phố ủng hộ thống chung thì ra nổi bật, thì được người biết, người yêu mến. Mà Nam Quang và Tiến Dũng lợi cơ hội đó để mà nói ngược lại trên đời, phỉ bán Mai để câu view vậy thôi, đơn giản. Như vậy là có thể nói là vì cái chuyện bà Nguyễn Phương Hằng ở Việt Nam các anh gây sự với nhau. Mình không thể nói cái lời cái Nam Quang suy nghĩ gì, nhưng cái chuyện đó quan trọng ở đây là Nam Quang không thể phỉ bán người khác. Còn lý do như thế nào thì cái chuyện đó Nam Quang trả lời. Đó, cá nhân tôi là Nam Quang phỉ bán Mai lý gì mà không biết, nhưng mà không được quyền phản người khác. Nhưng mà cái gì phải có giới hạn. Ví dụ hai thằng ghét với nhau mà chửi hai nhau, chứ không để đem cha mẹ người ra, người đã mất rồi, đó là sự hèn hạ. Mà hôm nay tại sao Mai ra? Anh Lân thấy tại sao Mai không hề nói gì cả năm nay. Nhưng tại sao bữa nay Mai đi ăn cơm với bà xã buổi trưa, thì vô tình thế thì vô cái Nam Quang ngồi trước đó với một người ông già nào, thì cách nhau cũng khoảng 10 feet. Nhưng mà quý vị biết không, Nam Quang thường ăn nói rất là nhỏ nhẹ, nhưng mà bữa nay á Nam Quang nói lớn tiếng mà dùng từ tục tiểu, tại thấy DM đi, rồi hăm dọa người này người khác, không nói tên Mai Vũng Tàu. Nhưng mà theo Mai Vũng Tàu cảm nghĩ là những lời nói đó là cho Mai Vũng Tàu, Mai cho người khác. Nhưng mà Nam Quang sao điều, cái người Mai Vũng Tàu không hề chiếc kình, có chơi có chịu, mà chơi là chơi fair game. Bữa nay Mai Vũng Tàu lên City là đối mặt Chuyên Quang mà cho Nam quyết mày chơi tao không sợ, chơi fair game, ok. Bữa nay quý vị thấy không, Mai Vũng Tàu xài xẻ Nam Quang không còn từ nào trên đời nữa. Anh nói là hăm dọa, mà nãy trên hội đồng thành phố anh cũng có phát biểu cái là cái chữ threat là rất là hăm dọa. Cụ thể là anh Nam Quang hăm dọa anh cái gì ạ? Là tôi nói lúc nào anh Nam Quang nói cho tôi, anh đang dùng tờ khác mà trong tờ đó có là Kim Video Hồ và Tài Lỗ và một người nữa tôi quên tên rồi, tôi không nhớ không rõ tên, tôi có thông tin điện thoại lại đây. Anh Nam Quang nói là tao sắp đánh thằng đó, đại khái đánh physical fight, đánh thằng đó vì là đã nhiều chuyện đại khái như vậy đấy, ok. Nhưng mà cái từ đó đối với tôi, người cảm nhận như tôi á, là không phải là cho người đó mà cho hai vợ chồng tôi. Một cái điều mà rõ ràng nhất á, khi mà mình nói trong công cộng mình không thể dùng từ đủ má đủ mẹ được. Thứ nhất, mà vợ tôi ngồi cái đó kế bên tôi, anh Nam Quang ngồi đó, một người viên, một người đại diện cho thành phố Westminster mà đi ăn nói thô tục như vậy. Bây giờ Mai cho hỏi quý vị nào đã bầu cho Nam Quang, trả lời cho Mai một câu đi, anh này tốt được cái gì? Vợ thì bỏ,
tàn trữ súng bất hợp pháp, bị restrain, đó là ta tiếng Việt Nam là gì? Bị cách ly, thiếu thuế chính phủ, bị bằng lái xe 2 lần trong cái đi nói chuyện điện thoại 2 lần trong vòng 2 tháng, chứng tỏ anh người không cầu tiến. Hôm nay tôi im rồi, tôi nghĩ anh đưa tôi cơ hội để anh là một người sửa đổi cuộc đời anh. Nhưng mà bữa nay tôi khẳng định quý vị là Nam Quang sẽ không bao giờ sửa đổi được. Con quạ vẫn là con quạ, không thành con công được. Bằng chứng thế, ngồi kế gần phụ nữ mà ăn nói thô tục vậy. Vợ yêu quý của mình, người đã từng đưa 2 đứa con sinh cho con mình, mà Nam Quang còn lấy súng hăm dọa thì quý vị còn gì nữa? Một ngày nào đó quý vị bất đồng ý kiến thì sự sao? Vợ thì chơi súng, quý vị chơi thì sao? Nó thì anh Cherry nè, hay là những người nào ngồi kế Nam Quang phải cẩn thận, rất nguy hiểm. Có người là vợ chồng mình phải tha thứ với nhau, mình phải có rộng lượng với nhau. Mà anh này không tha thứ. Anh hồi nãy anh có nói rằng là ông Nam Quang gọi vợ anh là một cái từ như là hooker. Không phải. Chuyện đó là có hay không ạ? No, Tiến Dũng đăng lên cái YouTube luôn. Yeah. Mà Nam Quang là người ngồi cái bên livestream cái video đó lần nữa. Thí dụ như anh tôi là bạn anh. Cái từ không có bụng đăng lại, Nam Quang đăng lại luôn, cắt video đăng lại thì có nghĩa là sao? Anh Nam Quang nói là tôi là bạn, mà cái đây mấy tháng qua nói là không bạn. Không có người bạn nào mà chơi bạn mình như vậy. Tôi chưa bao giờ nói bạn là bạn tôi nha. Mà Nam Quang nói là Nam Quang là bạn tôi. Nhưng mà thật quý vị, đến hôm nay là Mai quá giận quý vị. Không phải Mai giận đâu mà gia đình Mai giận. Bố My bị giận, mà cả cộng đồng giận. Vẫn lên tháo, tại sao phố Bình Tên chết hết thì sao mà để một người mà vô liêm sĩ nhưng mà làm một lãnh đạo quý vị? Anh Nam Quang thành công cái gì? Người nào bầu Nam Quang trả lời mấy một câu lúc này mới hỏi Chuyên nguyện á. Anh cho tôi một ví dụ này. Anh Nam Quang thành công một cái thôi. Vợ thì bỏ, vợ thì đuổi khỏi nhà, tiền thì không có. Ông luật sư của thành phố có nói rằng là các anh có quyền lên đây phát biểu. Nhưng mà phát biểu kể cả chỉ trích các dân cử. Nhưng mà nói những cái điều liên quan. Thì trong tương lai các anh sẽ tiếp tục nói những cái điều này hay là như thế nào? Lần tới tôi sẽ nói về chuyện ông luật sư đó. Thứ nhất, anh phải biết đây là tự do ngôn luận, freedom of speech. Tôi không có hăm dọa về violence. Anh phải định nghĩa nó là personal attack. Anh là public figure, anh là người dân chúng. Tôi không nói chuyện phòng thay của anh, đúng không? Tôi nói chuyện ngoài public gì tôi thấy anh là hăm dọa ngoài đường. Ủa cái đó là public, cái gì? Có là gì? Personal. Anh phải đi học luật lại nha. Lần tối tôi sẽ nói chuyện ông luật sư đó. Anh phải đi học luật lại. Anh phải định nghĩa là personal attack. Personal thế nào là tôi không biết anh, không biết tôi, anh không phải dân cử, mấy anh ngồi đây là anh một người dân chúng, right? Anh có tiếng Mỹ nữa là public figure, clear nè, anh là người dân chúng, anh phục vụ tôi, thì tôi có quyền phỉ báng anh. Tôi nói anh sai chỗ nào, anh chửi đủ mái đủ mẹ trước vợ tôi, tôi quyền nói đâu personal attack ha? Tôi nói chuyện khi nào mà tôi nói chuyện phòng the của anh Nam Quang yes, tôi không nói chuyện đó. Các anh có nghĩ rằng là những cái việc mà ông Nam Quang hoặc là chửi bậy hoặc là cái gì như các vị nói đó là trong quá khứ khi ông chưa làm nghị viên, giờ đây thì ông ấy làm nghị viên và có những cái việc của thành phố sẽ phải giải quyết, thì các anh có nghĩ rằng là cái việc mà đem những cái chuyện quá khứ vào trong cái chuyện của thành phố hiện nay để mà nói thì nó có nên hay không? Anh nói về quá khứ là trước khi nhậm chức, đúng không? Mình nói đi. Cái chuyện này xảy ra hôm nay tại nhà hàng, mà nhà hàng nói vợ chồng tôi đâu anh lắm. Để tôi sẽ cho ví dụ nghe cái video này, tôi có thâu lại mà. Cái chuyện trong nhà hàng, cái đó không chuyện hôm qua, chuyện mới chưa hôm nay. Mà anh Nam Quang chửi không mình tôi nghe đâu. Tôi có thể kêu nhà hàng đưa cái camera lại cho nghe những anh Quang nói gì. Thật ra quý vị biết không, về chửi tục chửi thề không phạm pháp như vậy. Nhưng mình phạm pháp vì có lương tâm đạo đức con người mình. Khi anh một người lãnh đạo á, là sao? Anh qua xứ Mỹ này rồi, anh thành công, anh cảm ơn trời đất, cảm ơn xứ ban ơn mình. Mình đem những cái thành công của mình nhân đôi, nhân ba cho xã hội, đúng không? Muốn đứng đi cho sáng không? Không được, sáng rồi để cho tôi đi ra. Mình đứng không để cho nó một câu, anh nói cho hết luôn, anh nói cho hết. Quý vị biết không? Mình là dân tị nạn. Mình qua đây mình phải làm một trọng trách, mình là đại diện người Việt Nam mình. Mà khi đại diện người Nam mình rồi, mình phải làm đúng điều đúng. Là mình đem những gì thành công của cá nhân mình ra, mình nhân ba nhân cho xã hội để share với nhau. Ví dụ anh làm ăn về thương mại tốt, anh đem cái kinh nghiệm về thương mại của mình đem vô giúp cộng đồng. Hay là anh có tài lãnh đạo gì thì anh đem như đâu. Anh đâu qua đi cô từ trong nhà con người đường, mất vợ mất con,
phạm pháp một thứ anh không thành công thì làm sao lãnh đạo được? Nếu mà nói anh nói như vậy là anh có nghĩ về vấn đề cộng đồng. Yes. Vậy thì nếu mà nghĩ về vấn đề cộng đồng thì khi mà đem cái chuyện ông Nam Quang ra nói như vậy giữa chốn gọi là công đường như thế này và với rất là nhiều những cái livestream như thế này, thì anh có nghĩ rằng là cái đó nó cũng có mang cái tính là mặc áo cho người xăm lưng, cộng đồng Hoa Kỳ hay là cộng đồng không phải gốc Việt nhìn vào thấy cái việc đó, rồi cũng như là ở trên online người ta nhìn thấy việc đó, thì anh có nghĩ là có một cái sự tổn hại nào đó chung đối với cộng đồng không? Anh Lương nên nhớ là này, khi mình chấp nhận cái chính trị, mình chấp nhận bị bán thi bình của mọi người, mình chấp nhận mọi người đi ý kiến vô, đúng không? Là mình chấp nhận cho mọi người soi bói mình. Okay. Nếu người ta nói sai, mình cứ chứng minh. Ví dụ tôi nói sai, anh Quang lên nói, anh Mai Vũng Tàu ơi, tôi là người tốt. Anh nói sai rồi. Tôi có vợ con đàng hoàng, tôi không bị restraint order, tôi thành công business, tôi không chưa thầy chứ tục. Anh Lân thấy bao nhiêu video rồi. Anh Quang chửi thầy chứ tục trên public, trên video, chửi từ lưa người nào Nam Quang cũng chửi. Đấy. Anh muốn tôi đọc cho coi. Anh Nam Quang chửi người nào? Tôi sau khi đắc cử này. Yeah, anh chửi này, anh chửi từ lưa luôn. Anh chửi từ lưa. Đây, ở đây còn hăm dọa nữa. Đây là đi xem triển lãm công nghệ thế giới CES ở Vegas. Mai có thể hỏi ông Nguyễn Phương Hùng vài câu được không ạ? Dạ được. Dự định thuê chiếc xe khổng lồ của hãng Caterpillar để xúc tới anh có điều gì anh ở Bosa nói với lại ông Nam Quang một cách cụ thể và với hội đồng thành phố và tới cư dân gốc Việt ở khắp nơi. Còn hai, lúc này anh nếu anh có nhớ tôi đã nói hỏi anh Chuyên Nguyễn, anh Chuyên Nguyễn, anh cho tôi biết một điều good về Nam Quang, một câu thôi. Ví dụ anh Quang làm thành công trong làm ăn, người chồng tốt hay là người cha, whatever, anh trả lời được đúng không? Mà tôi nói ngày xưa tôi không thưa anh Nam Quang bởi vì tôi nghĩ anh Quang là người không có ôm, xin lỗi phải nói thẳng như vậy. Người không có tài sản, không có tiền bạc gì đó, nói thẳng xin lỗi quý vị nhưng mà phải nói thẳng như mình bỏ qua. Nhưng đến nay là cái cuộc khác nhau rồi. Anh Quang là người đại diện dân chúng, đại diện thành Westminster. Mà anh nói vậy là bây giờ cái thư kiện của Mai á đang trên đang tòa trên đang kháng án, phiên kháng án. Xong kháng án này Mai Vũng Tàu sẽ bỏ tên Nam Quang, Mai sẽ thưa Nam Quang luôn. Bởi vì sao? Anh thưa về tội gì ạ? Phi bán. Anh phi bán giống như Tiến Dũng thôi. Là anh phi bán. Rồi. Anh không thể đại diện được cộng đồng. Tôi yêu cầu anh phải resign, step down. Nếu anh Nam Quang mà resign, tôi sẽ bỏ vụ kiện này. Tôi không bỏ tên vô, danh dự, hứa danh dự. Tôi không làm gì đó. Mà anh sẽ kiện ông Nam Quang một cách cá nhân hay là chung với hội đồng thành phố? Cá nhân cái chuyện Nam Quang Mai Vũng Tàu đang kiện Tiến Dũng, anh không biết chuyện đó. Thì vụ kiện này Mai Vũng Tàu sẽ bỏ tên Nam Quang luôn, từ Nam Quang độc rõ hai người bị bán, hai người luôn. Còn nếu mà Nam Quang tự động đó, ok quý vị đã đúng, anh Mai Vũng Tàu đúng, tôi từ chức, Mai Vũng Tàu sẽ bỏ chuyện, không bỏ Nam Quang nữa. Mà anh kêu gọi anh Nam Quang gọi là từ chức. Dạ. Nhưng mà tiếng Anh thì nó có nói câu là the people have spoken, tức là dù sao thì ông Nam Quang cũng là do người dân Westminster bầu lên với đủ lá phiếu thì mới có thể đánh bại được các đối thủ khác để mà trở thành dân cử. Thì cái việc dân chúng họ đã bầu thì anh có thể làm gì được cái điều đó? Anh nên nhớ là cái chính trị nếu như một cái business có nhiều những bán đúng không? Những món hàng rất là xấu nhưng anh biết quảng cáo, biết marketing ai chưa bán được. Có những người bán hàng rất là lừa gạt nhưng bán được, đúng không? Thì trong chính trị để xem ai bầu cho Hiêm, người ta có đủ tin tức không? Bây giờ anh hỏi một người hiểu biết như Mai, hỏi nghe có ai bầu cho anh không? Những người bầu cho anh cho Nam Quang là bởi vì những người già, những người trong nước sinh thơm, những người không biết cái quạt đại thôi. Chứ một người mà hiểu một người bình thường biết câu chuyện của Nam Quang, khi mà biết Nam Quang mà đi xử bán một người mẹ đã mất như Mai, nói thì quý vị nếu đã người Việt Nam không ai bầu Nam Quang. Về cái tính chất không có thì làm sao được? Cảm ơn anh. Có lẽ xin hỏi ông Nguyễn Phương Hùng vài câu. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, xin chào cả nhà luôn, chào anh Lâm Nguyên. Bye bye.